Chúng ta cùng cầu nguyện nhé. 은혜와 사랑이 충만하신 아버지 하나님, 저희들을 모든 죄악 가운데 구원해 주셔서 참으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. Cảm tạ Chúa rất nhiều vì Ngài đã cứu rỗi chúng con ra khỏi tội ác. 날마다 저희를 말씀으로 인도해 주시고 Hàng ngày Ngài dẫn dắt chúng con bằng lời của Chúa. 주님의 사랑 가운데 또 은혜 가운데 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể sống ở trong tình yêu thương cũng như sự giúp đỡ của Ngài. 주님, 저희가 무엇을 위해 어떻게 살아야 할지 알려주시고 Chúa ơi, nguyện xin Chúa hãy cho chúng con biết được rằng là chúng con cần phải sống vì điều gì và cần phải sống như thế nào. 주님의 말씀을 순종하는 삶을 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để chúng con có thể sống một đời sống vâng phục lời của Chúa. 주님, 베트남의 사이공 교회와 하노이 교회가 열심히 복음을 전하고 있습니다. Chúa ơi, ở Việt Nam này, Hội Thánh Sài Gòn và Hội Thánh Hà Nội đang chăm chỉ truyền giao tin lành. 또 주님께서 이뤄진 영혼들을 찾으러 오셨던 것처럼 저희들도 이뤄진 영혼들을 찾아서 발견할 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, giống như Chúa đã đến trên đất này để tìm kiếm những linh hồn bị lạc mất, thì nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ để chúng con cũng có thể đi ra tìm kiếm những linh hồn lạc mất về cho Chúa. 주님, 저희들에게 복음이 전해지는 그 기쁨을 더해 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài cũng ban cho chúng con niềm vui mừng hơn nữa khi thấy tin lành được truyền giao. 우리의 모든 수고의 결실을 볼 수 있도록 도와주시기 원합니다. Và chúng con mong muốn rằng Chúa giúp đỡ để tất cả chúng con có thể thấy được kết quả của sự vất vả. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 네, 빌립보서를 Chúng 찾아보겠습니다. ta mở sách Philip ạ. 빌립보서 Sách Philip 2장입니다. đoạn 2 ạ. 써야 되겠네. 빌립보서 2장 Sách Philip đoạn 2, 12절부터 đoạn 2 từ câu 13, 14절까지 từ câu 읽어보시죠. 12 đến câu 같이 읽겠습니다. 14 ạ, chúng ta cùng đọc nhé. 그러므로 Vậy 나의 thưa anh em yêu dấu của 사랑하는 tôi, như anh em vẫn luôn vâng phục, không chỉ khi tôi có mặt mà cả bây giờ, lúc tôi vắng mặt lại càng vâng phục hơn nữa. Hãy lấy lòng sợ sệt run rẩy mà hoàn tất sự cứu rỗi của chính mình. Vì Đức Chúa Trời là đấng đang hành động trong anh em, để anh em vừa muốn vừa làm theo ý tốt của Ngài. Hãy làm mọi việc không một tiếng cằn nhằn hay lưỡng lự. 예, 오늘은 13절을 중심으로 좀 말씀드리겠습니다. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu nội dung chính ở trong câu 13. 예, 자기의 기쁘신 뜻을 위하여 너희로 소원을 두고 행하게 하시나니. Vì Đức Chúa Trời là đấng đang hành động trong anh em để anh em vừa muốn vừa làm theo ý tốt của Ngài. 예, 하나님께서요, 우리 신앙생활 할 때 우리 안에 소원이라는 것을 주시고 신앙생활 하게 하십니다. Và khi mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin thì Đức Chúa Trời Ngài đặt để cái ước muốn ở trong lòng của chúng ta và khiến cho chúng ta làm việc ạ. 그래서 구원받고 이제 정상적으로 신앙생활을 하면은 Thế nên sau khi nhận được sự cứu rỗi và thực hiện đời sống đức tin bình thường ạ, 예, 하나님이 주시는 소원이라는 것이 있습니다. thì chúng ta có được cái ước muốn mà Đức Chúa Trời ban cho ạ. 예, Ước muốn làm đẹp lòng Đức Chúa Trời ạ. 그 소원이 있어야만 Và phải có ước muốn đó 자원하는 마음도 생기고 thì mới nảy sinh được cái tấm lòng tự nguyện ạ. 또 기쁜 마음도 생기고요. Và mới nảy sinh được cái tấm lòng vui mừng ạ. 힘이 생기는 겁니다. Và mới có được sức lực ạ. 이 소원이 있어야만 간절한 마음도 생기고요. Tức là phải có ước muốn á, thì mới phát sinh được cái tấm lòng khao khát ạ. 신앙생활에 활기를 가질 수가 있는 겁니다. Và mới có thể mang theo được cái sức sống ở trong đời sống đức tin ạ. 이 세상을 바꾸는 힘도 소원을 가진 사람들이 많은 세상을 바꾸는 것을 볼 수가 있습니다. Và chúng ta cũng có thể thấy được rằng cái việc mà thay đổi được thế gian này, cái sức để có thể thay đổi được thế gian này cũng là thông qua nhiều người đã đem theo ước muốn và họ đã thay đổi được thế gian này ạ. 예, 이 미국이라는 나라는요, Ở bên đất nước Mỹ ạ, 여러 인종과 민족이 모여서 살잖아요. có rất là nhiều chủng tộc các thứ họ nhóm lại với nhau và sinh sống đúng không ạ? 지금도 인종차별이 심한데 Và bây giờ thì cái việc mà phân biệt chủng tộc cũng nghiêm trọng ạ.
100년 전, 200년 전에는요. Nhưng mà cách đây 100 năm trước, 200 năm trước 네, 아주 인종차별이 심했습니다. thì cái việc phân biệt chủng tộc nó rất là nghiêm trọng. 그래서 그 전에는 이제 흑인들을 노예로 많이 삼았잖아요. Trước đó thì họ đã coi những người da đen là nô lệ, đúng không ạ? 예, 그리고 이 노예 제도가 폐지된 이후에도 Và ngay cả sau khi mà cái chế độ nô lệ đã bị xóa bỏ 인종 차별이 심했다는 거죠. thì cái việc phân biệt chủng tộc vẫn rất nghiêm trọng ạ. 불과 80년 전만 해도요. Chỉ cách đây 80 năm trước ạ. 이 버스를 타도 Khi mà đi 흑인이 xe buýt ạ, 앉는 자리하고 백인이 앉는 자리가 따로 구분돼 있는 거예요. thì người ta phân biệt là chỗ ngồi dành cho người da đen và chỗ ngồi dành cho người da trắng ạ. 그리고 흑인들이 가는 화장실 따로 있고요. Và cũng có cái nhà vệ sinh mà người da đen đi riêng ạ. 예, 식사도 백인하고 흑인이 같이 하지 않습니다. Và khi mà ăn cơm cũng vậy, người da đen không được ăn chung với người da trắng ạ. 그런데 이런 인종차별의 그런 것들이 많이 좋아졌죠. Nhưng mà cái việc phân biệt chủng tộc đó thì hiện nay đã trở nên tốt hơn nhiều so với ngày xưa rồi ạ. 저절로 좋아진 게 아니죠. Nhưng mà không phải là tự dưng mà trở nên tốt được như vậy đâu ạ. 그 흑인의 평등한 사회를 만들고자 하는 간절한 소원을 가진 그런 사람들이 있었기 때문에 좋아진 겁니다. Mà bởi vì đã có những người đem theo cái ước muốn khao khát là muốn loại bỏ cái việc phân biệt chủng tộc với người da đen đó. Người ta đã đem cái ước muốn như thế vậy và người ta có những cuộc khởi nghĩa như thế nên là mới trở nên tốt đẹp như ngày nay ạ. 미국에는요 마틴 루터 킹의 기념일이 있거든요. Và ở bên Mỹ thì có một cái ngày người ta kỷ niệm Martin Luther King ạ. 그 목사인데요. Và Martin Luther là một mục sư ạ. 흑인의 인권을 위해서 간절히 그 많은 일을 했던 사람입니다. Và người này là một người đã làm rất nhiều việc khao khát, bởi vì khao khát muốn đòi lại cái sự bình đẳng cho người da đen ạ. 그분이 했던 연설 중에 유명한 대목이 Và cái nội dung đầu tiên ở trong cái bài phát biểu của mục sư này rất là nổi tiếng ạ. I have a dream이잖아요. Đó là I have a dream ạ. 나에게는 꿈이 있습니다. Tức là tôi có ước mơ ạ. 소원이죠. Ước muốn đúng không ạ? 모든 사람이 차별 없는 세상을 만드는 것. Đó là tôi muốn cho thế gian này sẽ không còn cái sự phân biệt chủng tộc nữa ạ. 그래서 이분이 35세 나이로 노벨 평화상을 타신 분인데 Ông là một người đã nhận được giải Nobel Hòa bình vào lúc 35 tuổi ạ. 세상에는요 이런 사람들이 많이 있잖아요. Ở trên thế giới này có nhiều người như vậy đúng không ạ? 자, 한 사람의 소원을 또 말씀드릴게요. Và thầy sẽ chia sẻ cái ước muốn của một người này nữa ạ. 저의 전생의 유일한 소원은 우리 조국이 완전히 자유롭고 국민이 완전히 독립하며 모두가 먹고 입을 수 있게 되는 것입니다. Tôi chỉ có một sự ham muốn tột bậc là làm sao cho nước ta được hoàn toàn độc lập, dân ta được hoàn toàn tự do, đồng bào ai cũng có cơm ăn áo mặc. 누구의 소원입니까? Đây là ước muốn của ai vậy ạ? 네, 호치민 주석의 소원이잖아요. Đây chính là ước muốn của Bác Hồ ạ. 그 소원이 있는 사람이 있었기 때문에 Bởi vì đã có những người đem theo ước muốn 1945년 9월 2일에 nên là vào ngày mùng 2 tháng 9 năm 1945 베트남이 민주공화국을 세운 겁니다. thì đã xây dựng thành lập nên nhà nước Việt Nam Dân chủ Cộng hòa. 뭐 그 뒤로도요 이제 남북 전쟁도 있었고 Và sau đó thì cũng có xảy ra chiến tranh Nam Bắc, miền Nam với miền Bắc ạ. 결국에 북베트남이 통일을 이루었잖아요. Nhưng mà cuối cùng thì miền Bắc Việt Nam đã thống nhất Việt Nam đúng không ạ? 그때도 북베트남의 소원은요 다 통일이에요. Và lúc đó thì ước muốn ở cả miền Bắc đó là mong muốn đất nước Việt Nam được thống nhất ạ. 그러니까 소원 있는 사람이 큰 일을 하거든요. Tức là những người nào đem theo ước muốn thì họ sẽ làm những công việc lớn ạ. 남베트남이 또 망한 이유들이 있더라고요. Và thầy thấy là cũng có những cái lý do vì sao miền Nam Việt Nam lại bị bại trận như vậy. 보면은 소원이 없는 거예요. Đó là bởi vì ở miền Nam Việt Nam thì không có ước muốn ạ. 통일하겠다는 의지가 없는 거예요. Và cũng không có cái ý chí là sẽ thống nhất đất nước ạ. 그리고 오스카 신들러도 아실 겁니다. Và chắc là mọi người cũng biết Oscar Schindler ạ. 신들러 리스트라고 하는 유명한 영화가 있죠. Có một cái bộ phim nổi tiếng là Danh sách của Schindler đúng không ạ? 오스카 신들러는 2차 세계대전 당시에 1200명의 유대인을 살린 사람입니다. Oscar Schindler là một người đã cứu 1.200 người Do Thái trong cuộc chiến tranh thế giới thứ hai ạ. 지금 이제 시온산에 가면요. Bây giờ khi đến núi Sion ấy ạ, 오스카 신들러의 무덤이 있어요. thì có mộ của ông ấy ạ.
예, 거기에는 이 묘비에 이렇게 쓰여져 Và ở 있습니다. trên cái bia mộ thì có khắc như thế này ạ. 1200명의 박해받는 유대인을 살린 소중한 사람이다. Đây là một người quý trọng, là một người đã cứu sống 1.200 người Do Thái bị Bắc hại. 이 오스카 신들러의 소원은 원래 돈을 버는 거였습니다. Vốn dĩ ước muốn của Schindler là kiếm tiền ạ. 예, 그래서 이 나치와 협력해서 전쟁을 이용해서 많은 돈을 벌고자 했습니다. Nên là lúc đó bây giờ thì ông đã hiệp lực với Đức Quốc xã để thông qua chiến tranh đó để kiếm rất nhiều tiền ạ. 그런데 유대인이 박해당하는 모습을 보게 됐거든요. Nhưng mà ông đã thấy được hình ảnh những người Do Thái bị bức hại ạ. 예, 많은 유대인들이요 죽임을 당하는 것을 보게 됐습니다. Ông đã thấy được cảnh tượng nhiều người Do Thái bị giết hại ạ. 그래서 그때 충격을 받고 Và lúc đó thì ông đã bị sốc ạ. 이 사람의 소원이 탁 바뀌었거든요. Và ước muốn của ông ấy đã hoàn toàn thay đổi ạ. 그 뒤부터는 이 사람을 살리는 거예요, 이 사람의 Và kể 소원. từ sau đó thì ước muốn của ông là thay đổi thành là cứu sống người 자기의 khác ạ. 모든 재산과 모든 역량을 동원해서 사람을 살리기 시작했습니다. Ông đã huy động tất cả mọi cái sức lực mình có, của cải tiền tài mình có để cứu sống những người Do Thái đó ạ. 그리고 1200명을 구했어요. Và ông đã cứu được 1.200 người. 내가 가진 모든 것을 사람을 구하는데 사용했습니다. 이렇게 말했습니다. Ông đã nói rằng tôi đã sử dụng tất cả mọi thứ mà tôi có để cứu sống người khác. 그리고 그들이 살아서 후손을 남기는 것이 나의 수고의 보상입니다. Và khi mà họ còn sống và con cái của họ được sinh ra như thế vậy thì đấy chính là cái sự bồi thường cho sự vất vả của tôi. 지금 1200명의 사람들이 살아서 자손을 낳았는데 1.200 người đó đã sống sót và hiện tại bây giờ thì đã sinh ra nhiều con cháu ạ. 지금 6만 명의 사람들이 살아있대요. Và từ 1.200 người đó mà bây giờ có 60.000 người rồi ạ. 엄청나게 많죠. Rất là nhiều đúng không ạ? 성경 안에서도 Ở trong sách Kinh Thánh cũng vậy ạ. 소원을 가진 사람들이 큰 일을 하잖아요. Những cái người mà đem theo ước muốn thì họ cũng làm công việc lớn đúng không ạ? 예수님의 소원은 무엇입니까? Ước muốn của Đức Chúa Giêsu là gì ạ? 십자가잖아요, 십자가. Đó chính là thập tự giá. 그 십자가 지는 것이요 예수님의 소원이에요. Việc vác thập tự giá đó chính là ước muốn của Đức Chúa Giêsu ạ. 그러니까 많은 어려움들을 예수님이 통과하셔서 결국에 십자가 지시잖아요. Vậy nên là Đức Chúa Giêsu đã trải qua rất nhiều những cái khó khăn hoạn nạn và cuối cùng Ngài đã vác thập tự giá. 소원 있는 사람의 모형입니다. Đấy chính là cái hình mẫu của những người có ước muốn đấy ạ. 예수님은 소원 있는 사람의 대표예요. Tức là Đức Chúa Giêsu chính là đại diện cho những người đem theo ước muốn ạ. 얼마 전에 아프리카 선교 영상을 이제 보게 됐는데요. Không bao lâu trước đây thì thầy có xem một cái video về việc truyền giáo ở châu Phi ạ. 아프리카에 보바 목사님 계시잖아요. Ở châu Phi thì có mục sư Boba. 보바 목사님의 소원은요. Và ước muốn của mục sư Boba đó là 아프리카 복음화래요, 복음화. đó là tin lành hóa châu Phi ạ. 그리고 또 다른 큰 소원이 있다고 말씀하시면서 Và mục sư Boba thì cũng có nói là tôi cũng có một ước muốn khác nữa. 지금 아프리카에 선교센터를 짓고 있거든요. Hiện tại bây giờ bên châu Phi đang xây dựng một cái trung tâm truyền giáo ạ. 이것이 나의 마지막 소원입니다. 이렇게 얘기를 Và 하더라고요. mục sư Boba thì có nói rằng đấy chính là ước muốn cuối cùng của tôi ạ. 왜냐면 선교센터가 지어지면 Bởi vì khi mà đã xây dựng được trung tâm truyền giáo rồi ạ, 많은 복음의 일꾼들이 거기서 길러지겠죠. thì tại đó sẽ có thể nuôi dạy dỗ được nhiều những người làm công của Tin lành đúng không ạ? 그리고 아프리카에 복음이 더 활발하게 전해질 겁니다. Vậy thì Tin lành sẽ được truyền giao một cách sôi nổi hơn nữa ở châu Phi ạ. 그러니까 이 아프리카에 복음이 전해지는 것도 Thế nên là cái việc mà Tin lành được truyền giao ở châu Phi ở đây 소원 있는 사람을 통해서 cũng là 전해지는 거잖아요. được truyền giao thông qua những người có ước muốn đúng không ạ? 자, 우리 베트남에도 Ở Việt Nam này của chúng ta cũng vậy. 소원 있는 사람, 소원 가진 사람이 나와야 됩니다. Phải xuất hiện những người đem theo ước muốn ạ. 베트남 전역에 복음이 전해지는 것이 제 소원입니다. Ước muốn của tôi đó là Tin lành được truyền giao đến khắp đất nước Việt Nam. 베트남에 보바 목사님 나와야 돼요. Phải xuất hiện mục sư Boba của Việt Nam ạ. 그럼 베트남에 복음이 전해질 겁니다. Vậy thì Tin lành sẽ được truyền giao ở Việt Nam này ạ. 예, 하나님은요 항상 자기의 기쁘신 뜻을 위하여 너희로 소원을 두고 행하게 하시나니. Đức Chúa Trời thì có nói rằng ạ, vì Đức Chúa Trời là đấng đang hành động cho anh em để anh em vừa muốn vừa làm ạ. 하나님의 뜻을 어떻게 누구를 통해서 이루시냐면 Ý muốn của Đức Chúa Trời sẽ được hoàn tất thực hiện thông qua ai ạ? 소원을 가진 사람을 통해서 Thông qua những cái người đem theo ước muốn ạ. 이루어지는 거예요. Mà ý muốn của Đức Chúa Trời được hoàn tất ạ.
이것은요 하나님이 주시는 소원입니다. Đây chính là ước muốn mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta. 자, 우리는 어떤 소망을 가져야 될까요? Vậy thì chúng ta cần phải đem theo cái niềm hy vọng gì ạ? 마가복음 10장을 보겠습니다. Chúng ta mở sách Mác, 마가복음 10장 sách Mác đoạn 10. 마가복음 10장 51절입니다. Sách Mác đoạn 10 câu 51 ạ. 예수께서 일러 가라사대 내게 무엇을 하여 주기를 원하느냐 소경이 가로되 선생님이여 보기를 원하나이다. Đức Chúa Giêsu hỏi, con muốn ta làm gì cho con? Anh thưa, lạy thầy xin cho con được sáng mắt. 예수님께서 여리고에 방문하셔서 Đức Chúa Giêsu thì đã đến thăm Jericho ạ. 소경거지 바디메오의 눈을 띄워 Và 주셨습니다. Ngài đã chữa lành mà mắt, làm cho mắt của người mù Bartimê này được sáng ra. 예수님께서 병자들을 고쳐 주실 때는 Khi Đức Chúa Giêsu chữa lành bệnh cho người bị bệnh ấy, 항상 물어보시는 거 아십니까? thì Ngài luôn luôn hỏi rằng con muốn ta làm gì cho con? 내게 무엇을 하여 주기를 원하느냐. Con muốn ta làm gì cho con? 내 소원이 무엇이냐 이런 뜻이에요. Lời này có ý nghĩa là ước muốn của con là gì đấy ạ? 환자들은요 자기 병을 고치는 것이 소원입니다. Ước muốn của những người những bệnh nhân là được chữa lành bệnh ạ. 예? 큰 병에 걸린 사람은요 Những bệnh nhân mà mắc bệnh nặng ấy ạ, 어떤 소원을 갖겠어요? thì họ mang theo ước muốn gì ạ? 고침받는 게 큰 소원입니다. Ước muốn lớn nhất của họ đó là được chữa lành bệnh ạ. 다른 거 별로 필요가 없어요. Họ không cần cái khác ạ. 그 병자가 그 병을 낫는 소원이 없다면 어떻게 병을 고치겠습니까? Bệnh nhân mà không có cái ước muốn được chữa lành bệnh thì làm sao mà chữa bệnh được ạ? 그건 당연한 거예요. Đó là điều hiển nhiên ạ. 병 고칠 마음이 별로 없으면요. Nếu như bệnh nhân mà không có tấm lòng muốn chữa lành bệnh ạ, 예. 의사도 안 만나고 thì cũng sẽ không có đi bệnh viện ạ, 약도 잘 안 먹을 거예요. cũng không gặp bác sĩ và cũng sẽ không uống thuốc ạ, 노력을 안 할 거예요. sẽ không cố gắng ạ. 그리고 병을 고치기가 어렵죠. Vậy thì khó mà chữa lành bệnh được, đúng không ạ? 자, 우리가 먼저 영혼 구원의 소망을 가져야 됩니다. Vậy nên là chúng ta cần phải mang theo cái ước muốn là cứu rỗi linh hồn ạ. 내 영혼이요, 내 영혼. Linh hồn mình ấy, 내가 진짜 구원을 받았냐 이걸 확인해 봐야 돼요. phải kiểm tra là thực sự bản thân mình đã nhận được sự cứu rỗi hay chưa ạ. 제가 신방을 갔는데 Khi mà thầy đi thăm nhà 구원 받았는지 여쭤봤습니다. thì thầy có hỏi người đấy là đã nhận được sự cứu rỗi chưa ạ? 예, 자매님 구원을 받으셨습니까? Người chị em đã nhận được sự cứu rỗi chưa ạ? 받았대요. Thì người chị em đến trả lời rằng 너무 잘 됐습니다. tôi đã nhận rồi. 구원을 어떻게 받으셨어요? Thế thầy mới bảo là ôi thế thì tốt quá, vậy thì người chị em đã nhận sự cứu rỗi như thế nào ạ? 하나님 말씀으로 받았죠. Thì người chị em ấy trả lời rằng tôi đã nhận được sự cứu rỗi bằng lời của Đức Chúa Trời. 아, 잘하셨네요. Ôi người chị em biết rõ quá. 어떤 말씀으로 구원 받았습니까? Vậy thì người chị em đã nhận được sự cứu rỗi là bằng lời nào của Chúa ạ? 그때부터 당황을 하시는 거예요. Thế kể từ lúc đó trở đi thì người chị em ấy bắt đầu bối rối ạ. 하나님 말씀으로 받았습니다. Ôi người chị em đã nhận được sự cứu rỗi bằng lời của Đức Chúa Trời rồi. 조금 구체적으로 말씀해 보세요. Vậy người chị em hãy thử nói cụ thể ra một chút được không? 어떤 말씀으로 받으셨어요? Đã 어떻게 nhận 받으셨어요? được sự cứu rỗi mà thông qua lời nào của Chúa và đã nhận được sự cứu rỗi như thế nào ạ? 하나님 말씀으로 받았습니다. Đã nhận được sự cứu rỗi bằng lời của Đức Chúa Trời. Người chị em cứ trả lời như vậy đến cùng ạ. 구원이 아닐 수 있죠. Vậy thì đấy có thể không phải là sự cứu rỗi ạ. 정확하게 얘기를 못 하는 거예요. Bởi vì không thể nào mà nói rõ chính xác được về sự cứu rỗi của mình ạ. 저도 교회 안에 보면은 교회에 오랫동안 계셨는데 Ở trong hội thánh, 확실한 구원이 이루어지지 않는 그런 경우를 종종 봅니다. khi mà ở trong hội thánh thì thầy cũng thi thoảng thấy được những cái trường hợp là mặc dù đã ở trong hội thánh rất là lâu rồi nhưng mà vẫn chưa chắc chắn về sự cứu rỗi của mình ạ. 왜 그럴까요? Tại sao lại như thế ạ? 한 번은 또 신방을 갔는데 Có một lần khác thì thầy cũng đi thăm nhà. 이제 이 자매님은 구원을 받았다고 이야기하는 분이에요. Người chị em này là một người chị em nói rằng mình đã nhận được sự cứu rỗi rồi. 자녀들한테 복음을 전해야 되지 않겠냐고. Thế thầy mới hỏi là ôi người chị em chẳng phải người chị em phải nên truyền giảng cho con cái của mình hay sao? 우리 아들 구원 받았어요. Thì người chị em đấy bảo là ôi con trai của tôi đã nhận được sự cứu rỗi rồi. 방에 이제 아들이 있었어요. Ở trong phòng thì có con trai ạ. 누구야 일로 나와봐라. Thầy gọi là
cái người đấy ra đây, gọi con trai người chị em đấy ra đây ạ. 누구야? 너 천국 갈 자신 있니? Em đã nhận được sự cứu rỗi chưa? 천국 갈 자신 있니? Rồi cháu có tự tin lên được thiên đàng không? 자신이 없대요. Thì cái cháu đó bọn nói là không tự tin ạ. 아니 천국 갈 자신이 없는데 어떻게 구원을 받냐고요? Người đã được sự cứu rỗi sao lại không tự tin lên được thiên đàng ạ? 그러니까 이게 영혼 건지는 자기 영혼에 대한 그런 소망이 있어야 되거든요. Tức là phải có cái ước muốn là muốn giải cứu, muốn cứu rỗi linh hồn của mình thì mới 성경에 được ạ. 보면 영생의 소망이 나옵니다. 영생의 소망. Ở trong sách Kinh Thánh thì có xuất hiện ước muốn của sự sống ạ. 영원히 사는 세상이 있고 Ước muốn của sự sống đời đời, tức là muốn sống ở một thế giới đời đời ạ. 천국과 지옥이 있는데 Có thiên đàng và địa ngục như vậy. 여러분 당연히 천국에 가야 되지 않겠습니까? Vậy thì mọi người chẳng phải là hiển nhiên chúng ta cần phải lên thiên đàng hay sao? 구원은요 정말 천국에 가고 싶어하는 사람 그 사람이 받는 거예요. Sự cứu rỗi thì chỉ những cái người mà thực sự khao khát ước muốn là mình được đi lên thiên đàng thì mới nhận được sự cứu rỗi ạ. 교회 나온다고 다 구원받은 거 아닙니다. Chứ không phải là cứ đến hội thánh là tất cả đều nhận được sự cứu rỗi đâu ạ. 교회 나와서도 Dù có đến hội thánh đi chăng nữa, 다른 데 관심 있을 수 있어요. nhưng mà có thể là mối quan tâm của mình đang để ở chỗ khác ạ. 마음은 세상에 가 있을 수 있다는 Có 거예요. thể là lòng của mình đang để ở ngoài thế gian ạ. 근데 이 영생의 소망은 우리가 가져야 되잖아요. Nhưng mà chẳng phải chúng ta cần phải mang theo cái niềm hy vọng của sự sống đời đời hay sao ạ? 그 어떤 그 방송국에서 어. 실험을 했는데요. Ở một đài truyền hình thì người ta có thí nghiệm như thế này ạ. 의자에다가 길거리 의자입니다. Tức là người 의자에다가 ta để một cái bàn ở trên đường đi ạ, trên vệ đường ạ. 다이아몬드 원석 2천만 원짜리입니다. 다이아몬드 원석을 놓아놓고 Người ta đã để một viên đá kim cương thô trị giá 400 triệu đồng ở trên cái ghế đấy ạ. 그리고 한쪽에는 500원짜리 동전을 놓았어요. Rồi để bên cạnh là một cái đồng xu 500 won ạ. 이 만동짜리거든요. 500 won là nghĩa là 10.000 ấy. 근데 사람들이 뭘 가져가는지 이렇게 딱 지켜봤단 말이에요. Và người ta đã quan sát xem mọi người sẽ lấy cái gì đi ạ. 다 하나같이요. 다이아몬드 원석은요 가져가질 않아요. Hầu hết đều như nhau ạ, không ai lấy viên đá kim cương thô kia ạ. 500원짜리 동전은 가져가요. Chỉ lấy mỗi cái đồng xu 500 won kia đi thôi ạ. 이 다이아몬드가 이제 가공이 되면은 반짝반짝하지만 원석은 볼품이 없거든요. Cái đá kim cương này khi mà nó được gia công rồi thì nhìn nó sẽ sáng lấp lánh đúng không ạ? Nhưng mà khi nó vẫn là còn là cái đá Đá kim cương thô ạ, thì trông nó không ra gì ạ. 그 다이아몬드의 가치를 알지 못하는 거예요. Nên là những người đó họ đã không biết được cái giá trị của viên đá đấy ạ. 구원도 마찬가지입니다. Sự cứu rỗi cũng giống như vậy ạ. 이같이 큰 구원을 등한히 여기면 어찌 피하리요. Nếu anh em xem thường ơn cứu rỗi lớn dường ấy á, thì phải làm sao? 이같이 큰 구원이죠. Ơn cứu rỗi lớn dường ấy đúng không ạ? 너무나 큰 구원이죠. Đó là một cái sự cứu rỗi rất là lớn ạ. 구원의 가치를 알지 못하면 Nhưng nếu như không biết được giá trị của sự cứu rỗi 자기도 구원을 받지 못하고 thì bản thân cũng không nhận được sự cứu rỗi, 또 전도할 마음도 안 생기는 겁니다. rồi cũng chẳng có nảy sinh cái tấm lòng muốn truyền giảng ạ. 성경에는 가족들의 그 병을 낫게 하기 위해서 간절히 노력하는 그런 사람들도 나오잖아요. Cho vậy ở trong sách Kinh Thánh cũng xuất hiện những cái người mà rất là khao khát, thành khẩn vì muốn gia đình của mình nhận được sự cứu rỗi hay sao ạ? 예, 자녀들이 귀신에 들려서 Khi mà con cái bị quỷ ám 그 귀신 들린 것을 치료하고자 예수님을 만났던 그런 여인들이 있습니다. thì đã có cái người phụ nữ là đi gặp Đức Chúa Giêsu bởi vì muốn chữa khỏi bệnh cho con gái của mình, muốn đuổi quỷ ra khỏi con gái đúng không ạ? 수로보니게 여인, Người phụ nữ Sorobaben, 가나안 여인, người phụ nữ Canaan, 그죠? đúng không ạ? 간절한 마음으로 예수님께 나아갔잖아요. Những người phụ nữ này họ đã khao khát đến trước mặt Đức Chúa Giêsu ạ. 또 제가 신방을 갔었는데 Và có một lúc một đợt mà thầy cũng đi thăm nhà, 한국에서 이제 부탁을 받고 thầy nhận được cái lời nhờ vả từ bên Hàn Quốc. 베트남 가정인데요. 베트남 Đây là một gia đình ở Việt Nam. 부모님이 구원을 받았어요. Bố mẹ thì đã nhận được sự cứu rỗi, 이제 부모님은 나이가 많아요. mà bố mẹ thì nhiều tuổi rồi ạ. 어르신은 또 병에 걸리셔서 누워 Và 계시고 người bố ấy thì già rồi mà mắc bệnh thì đang nằm ở trên giường.
자녀들이 많이 있습니다. Rồi con cái, con cháu thì đông ạ. 저한테 이제 그 한국 형제님이 이제 그 가정을 전도했던 형제님이 저한테 그 자녀들 좀 전도해 달라고 부탁을 하셨어요. Thế cái người anh em mà đã truyền giảng cho bố mẹ đó ấy, thì đã gọi điện cho thầy và nhờ thầy là truyền giảng cho con cái của hai người đó. 그 자녀들을 만났는데 Thế là thầy đã xuống để gặp con cái của hai người đấy. 전혀 모르는 거예요. 성경에 대해서. Nhưng mà hoàn toàn họ không biết gì về sách Kinh Thánh ạ. 그래서 이제 부모님이 교회에 나가시는 거 아냐고. Thế nên là thầy mới hỏi con cái của hai người đấy là có biết bố mẹ đi hội thánh không? 혹시 부모님이 성경 배워보자고 얘기 안 하던가요? Rồi bố mẹ có rủ nghe bài giảng Kinh Thánh không? 하나님에 대해서 얘기 안 하던가요? Hay là bố mẹ có nói chuyện về Đức Chúa Trời không? 안 했다는 거예요. Thì con cái trả lời là không. 아니 어떻게 안 할 수가 있을까? Làm sao mà lại không thể nói những cái điều đó với con cái ạ? 구원을 받았잖아요. Đã nhận được sự cứu rỗi rồi còn gì ạ? 영원한 생명이 있다는 것을 알게 됐잖아요. Đã biết được là có sự sống, có thế giới đời đời rồi hay sao? 죄 문제가 해결이 안 되면 Nếu như chưa giải quyết được vấn đề về tội lỗi 지옥에 들어가서 영원히 살아야 돼요. thì sẽ phải đi xuống địa ngục và sống ở đó mãi mãi ạ. 아니 그걸 알았잖아요. Chẳng phải là bố mẹ kia đã biết rồi hay sao? 그러면 Như vậy thì ạ, 가족들한테 얘기하는 것이 당연한 거 như 아니에요? vậy thì cái việc mà nói với gia đình của mình đó chẳng phải là điều hiển nhiên hay sao ạ? 물론 저는 이런 분도 봤습니다. Hiển nhiên thì thầy cũng gặp những cái người như thế này ạ. 이제 할머니가 구원을 받으셨는데 Người bà này đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 아니, 도무지 전도를 안 하시는 거예요, 자녀들. Nhưng mà không truyền giảng cho con cháu của mình ạ. 그래서 여러 번 이제 설득을 했죠. Thế là nhiều lần thầy cũng đã thuyết phục ạ. 어머니 자녀들 전도해야 되지 않겠냐고. Thôi bác ơi, chẳng phải là bác phải truyền giảng cho con cháu của mình hay sao? 근데 자녀들이 너무 두려운 거야. Nhưng mà bà lại rất là sợ con cháu của mình ạ. 이제 어른들은 이제 나이가 드시면서 이제 점점 약해지잖아요. Thường thì những người lớn tuổi, càng nhiều tuổi thì họ càng bị yếu đi ạ. 예, 물론 그런 경우도 있습니다. 예, Hiển nhiên là cũng có những cái trường hợp như vậy. 두려운 그런 경우가 있죠. Có những cái trường hợp là bởi vì sợ hãi ạ. 그런데 도무지 한 말씀도 안 하신다는 건 좀 이해가 안 되는 것 같아요. Thầy không thể hiểu được sao mà lại không nói được một lời nào về việc truyền giảng. 가족들이 육신의 병이 있으면 당연히 찾아가잖아요. Thường thì nếu như mà gia đình người thân của chúng ta về mặt thể xác của chúng ta mà bị mắc bệnh thể xác thì hiển nhiên là chúng ta sẽ đi thăm đúng không ạ? 가족들이 아프면 얼마나 안타까워합니까? Khi mà gia đình mà bị đau ốm như vậy thì chẳng phải chúng ta sẽ cảm thấy thương tiếc biết bao ạ. 가족들이 건강에 대해서 또 삶에 대해서 얼마나 많은 권면과 염려를 하고 삽니까? Rồi chúng ta chẳng phải là chúng ta đang sống mà khuyên nhủ cũng như là lo âu nhiều biết bao nhiêu về cái đời sống, sức khỏe của gia đình mình ạ. 그런데 영혼에 대해서는 별로 관심이 없다는 거예요. Nhưng mà lại không quan tâm mấy về linh hồn của gia đình. 아니 그럴 수가 있냐고. Có thể nào như vậy được không ạ? 그럴 수가 있습니까? Có thể nào như thế được không ạ? 그러니까 구원받은 사람이 Người đã nhận được sự cứu rỗi 그 가족들에 대한 소원이 없다는 게 mà lại không có cái ước muốn cứu rỗi người thân trong gia đình của mình 있을 수가 없는 일이에요. thì đó là một cái việc không thể nào xảy ra được ạ. 그렇잖아요. Chẳng phải vậy hay sao ạ? 우리 소원을 가져야 됩니다. Chúng ta cần phải đem theo ước muốn ạ. 가족 전도가 왜 안 될까? Vậy thì tại sao không truyền giảng được cho gia đình ạ? 소원이 없으면 안 되는 거예요. Bởi vì nếu không có ước muốn thì không truyền giảng được ạ. 소원을 갖고 있어야지만 Mình phải đem theo ước muốn 하나님이 그 소원 가진 자를 통해서 일하십니다. thì Đức Chúa Trời Ngài sẽ làm việc thông qua những người đem theo ước muốn đấy ạ. 우리 신앙생활에 힘이 없는 이유도 Kể cả lý do mà đời sống đức tin của chúng ta không có sức mạnh 소원이 없어서 그럴 수도 있어요. cũng có thể là bởi vì chúng ta không có ước muốn nên thế đấy ạ. 신앙생활 잘하는 사람들을 한번 보십시오. Chúng ta hãy nhìn vào những người mà thực hiện đời sống đức tin tốt đi ạ. 예, 그 사람의 삶 가운데 뭐가 있냐? 소원이 있습니다. Ở trong đời sống của người đó thì có cái gì ạ? Có ước muốn đấy ạ. 소원이 있어야지만 거기서 힘이 나오거든요. Phải có ước muốn thì tại đó mới nảy sinh được sức mạnh ạ. 우리도 소원을 가져야 돼요. Chúng ta cũng cần phải đem theo ước muốn ạ. 열왕기상 Chúng ta mở sách Các Vua Nhất, 3장입니다. Các Vua Nhất đoạn 3. 열왕기상 3장 Các Vua Nhất đoạn 3, 9절입니다. đoạn 3 câu 9 ạ. 5절부터 보시죠. Để chúng ta nhìn từ câu 5 trước nhỉ. 예, 기브온에서 밤에 여호와께서 솔로몬의 꿈에 나타나시니라. 하나님이 이르시되 내가 내게 무엇을 줄고 너는 구하라.
Tại Gabaon, Đức Giê-hô-va hiện ra với Salomon trong giấc chiêm bao ban đêm. Đức Chúa Trời phán: hãy xin điều gì con muốn ta ban cho con. 예. 하나님이 솔로몬에게 내 소원이 무엇이냐고 물었습니다. Đức Chúa Trời đã hỏi Salomon rằng ước muốn của con là gì? 9절 Trong câu 9 ạ. 누가 주의 이 많은 백성을 재판할 수 있사오리이까 지혜로운 마음을 종에게 주사 주의 백성을 재판하여 선악을 분별하게 하옵소서. Vậy xin Chúa ban cho đầy tớ Ngài tấm lòng khôn sáng để xét xử dân Ngài và phân biệt đúng sai, vì ai có thể xét xử đoàn dân đông đảo này của Chúa. 이 솔로몬의 이 소원이 하나님 마음에 합했잖아요. Ước muốn của Salomon đã hài lòng Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 그죠? Đúng ạ. 자, 이 교회 안에서 일하는 사람들의 소원도 이와 같아야 됩니다. Và ước muốn của những người làm việc ở trong hội thánh cũng cần phải giống như ước muốn này ạ. 내게 맡겨진 이 직분이 cái chức 내게 phận 맡겨진 이 주님의 일이 cái chức phận đã được giao phó cho mình và công việc của Chúa đã được giao phó cho mình. 주님이 지혜를 주셔야 그거 잘 할 수 있잖아요. Thì Chúa phải ban cho mình sự khôn ngoan thì mình mới có thể thực hiện tốt được, đúng không ạ? 내가 하고 있는 이 일이 정말 주님 앞에 바르게 되기를. Mình thực sự mong muốn rằng cái công việc của Chúa mà mình đang làm này có thể thực hiện đúng đắn trước mặt Chúa. 같이 봉사하고 있는 사람들, 또 같이 교제하고 있는 형제자매님들에게 좋은 영향력을 끼치기를 이 소원이 있어야 되잖아요. Chẳng phải là chúng ta cần phải đem theo cái ước muốn rằng là mình muốn thực hiện đời sống đức tin và làm công việc của Chúa thật xứng đáng để có thể gây ảnh hưởng được đến những cái người cùng làm việc với mình và những người mà những người cùng phục vụ với mình. 열왕기상 8장도 보시죠. Chúng ta cũng mở sách Các Vua Nhất đoạn 8 ạ. 열왕기상 8장입니다. Các Vua Nhất đoạn 8. 18절. Đoạn 8 câu 18. 여호와께서 내 부친 다윗에게 이르시되 내가 내 이름을 위하여 전을 건축할 마음이 있으니 이 마음이 내게 있는 것이 좋도다. Nhưng Đức Giê-hô-va đã phán với David cha trẫm rằng con có ý định xây cất một đền thờ cho danh ta là điều tốt. 예, 다윗이 이 하나님의 전을 건축하기를 간절히 소원했습니다. David đã khao khát ước muốn rằng đền thờ của Đức Chúa Trời sẽ được xây dựng ạ. 이 성전을 건축하는 사람들도요. Kể cả những cái người mà xây dựng đền thờ ạ. 간절한 소원을 가진 사람들. đều 그 là 사람들이 성전을 건축했습니다. đều là những cái người mà đem theo cái tấm lòng khao khát muốn xây dựng đền thờ, nên chính những người đó đã xây dựng đền thờ ạ. 예, 솔로몬 성전이 있었고요. Đã có đền thờ của Salomon ạ. 그 솔로몬 성전이 바벨론에 의해서 무너졌죠. Đền thờ mà Salomon xây dựng thì đã bị phá hủy bởi Babylon, đúng không ạ? 또 제2 성전은 스룹바벨 성전이라고 부릅니다. Rồi đền thờ thứ hai là đền thờ Zorobabel ạ. 그리고 그 스룹바벨 성전은 언제 무너졌어요? Và đền thờ Zorobabel đã bị phá hủy sụp đổ khi nào ạ? AD 70년에 đó là 타이투스 장군에 의해서 로마 시대에 무너졌습니다. vào năm 70 sau công nguyên thì tướng quân Titus của La Mã đã phá sập cái đền thờ thứ hai Zorobabel này. 지금은 이스라엘에 성전이 없죠. Và bây giờ thì ở Jerusalem không có đền thờ nữa, đúng không ạ? 근데 유대인들은요 지금도 그 제3 성전을 짓기를 소망합니다. Nhưng mà ngay cả bây giờ những người Israel họ vẫn luôn đem theo cái niềm hy vọng là muốn xây dựng lại đền thờ thứ ba. 성전 짓는 게 간절한 소망이에요. Tức là họ có cái niềm khao khát muốn xây dựng đền thờ đấy ạ. 그래서 주님이 다시 오시면요. Vậy nên khi mà Đức Chúa Giêsu sẽ tái lâm ạ, 중동의 평화가 찾아오고요. thì cái hòa bình ở Trung Đông sẽ được ký kết ạ. 그리고 금방 성전 짓겠죠. Và sau đó thì đền thờ sẽ nhanh chóng được xây dựng ạ. 한국에 200여 개의 교회가 있습니다. Ở bên Hàn Quốc thì cũng có khoảng 200 hội thánh ạ. 과거에는요. Ngày xưa ạ, 임대 건물을 쓰는 교회들이 많았어요. ngày xưa có nhiều hội thánh là thuê nhà để sinh hoạt ạ. 근데 지금은요. 이제 Nhưng mà bây giờ ạ, 거의 대부분 자기 건물을 갖고 있습니다. nhưng mà bây giờ hầu hết các hội thánh ở bên Hàn Quốc là đều xây dựng nhà hội thánh riêng của mình ạ. 뭐 땅을 사서 건축을 했거나 Mua đất rồi xây dựng lên nhà hội thánh, 아니면 건물을 샀거나 hoặc là mua luôn cái nhà hội thánh đấy ạ. 이 교회당이 없으니까 Nhưng mà bởi vì không có nhà hội thánh 전도하는데 많은 방해가 있는 거예요.
Đây là gặp phải nhiều những cái cản trở khi truyền giảng. 전도를 해서 어렵게 사람들을 모시고 왔는데 Truyền giảng cho người khác xong rồi khó khăn lắm mới có thể dẫn người khác đến được hội thánh. 어떤 교회당이 너무 초라한 그런 교회당도 있잖아요. Nhưng mà cũng có những cái nhà hội thánh thì trông rất là tồi tàn ạ. 처음에는 다 작은 규모로 시작하기 때문에. Bởi vì ban đầu hầu hết là đều bắt đầu từ một cái quy mô nhỏ. 근데 일단 교회당 들어갈 때부터 좀 이제 전도가 어려운 거죠. Nhưng mà kể từ cái khoảnh khắc mà dẫn người mới đến vào nhà hội thánh như vậy thì chưa gì đã cảm thấy khó khăn trong việc truyền giảng rồi ạ. 그래서 자기 교회당을 짓는 그 소망이 생기는 거예요. Thế nên là những anh chị em đó mới nảy sinh cái hy vọng là khao khát xây dựng nhà hội thánh riêng của mình. 한국의 교회당도요. Các nhà hội thánh ở bên Hàn Quốc cũng vậy. 그냥 세워진 게 아닙니다. Không phải là tự dưng được xây dựng nên đâu ạ. 간절한 소망을 가진 사람이 교회당을 세우는 거예요. Mà những người đem theo cái niềm hy vọng khao khát đã xây dựng nên hội thánh đấy ạ. 교회당을 짓는데 얼마나 많은 돈이 듭니까? Việc xây dựng nhà hội thánh thì tốn kém nhiều biết bao ạ. 왜 그런 희생을 하겠습니까? Vậy thì tại sao các anh chị em đó lại hy sinh như thế ạ? 복음에 대한 소원이 있기 때문에 그렇게 되는 Đó 거예요. là bởi vì đem theo cái ước muốn truyền giao tin lành nên là mới làm như vậy ạ. 그리고 지금도 그 교회당이 세워지면 얼마나 많은 사람들이 구원을 받습니까? Và bây giờ khi mà nhà hội thánh đó đã được xây dựng lên rồi thì nhiều biết bao nhiêu linh hồn nhận được sự cứu rỗi ở tại đó ạ. 한국에는 최근에 추계 수양회를 했는데요. Gần đây ở bên Hàn Quốc thì mới tổ chức hội tu dưỡng mùa thu ạ. 또 너무 많은 사람들이 또 온 거예요. Và rất nhiều người cũng đã nhóm lại ạ. 학예 수양회 끝난 지 얼마 안 됐잖아요. Hội tu dưỡng mùa hè thì mới kết thúc chưa được bao lâu đúng không ạ? 또 10,000명 가까운 사람들이 또 모였어요. Đây là gần 10.000 người lại tiếp tục nhóm lại ở hội tu dưỡng mùa thu ạ. 거기 절반은 새로운 사람들이에요. Và một nửa trong số đó đều là những người mới ạ. 새로운 수천 명의 사람들이 새로 말씀을 들었다는 거예요. Tức là hàng nghìn người đấy đến hàng nghìn người mới đấy đến để nghe bài giảng đấy ạ. 복음이 괜히 전해지는 게 아니죠. Không phải là tin lành tự dưng được truyền giao như vậy đâu ạ. 이 다윗도요. 이 성전을 건축하기 위해서 많은 애를 썼습니다. Và David cũng vậy, David cũng đã dốc nhiều sức lực của mình trong việc xây dựng đền thờ ạ. 역대상 Chúng ta mở sách Sử Ký 2. 20 Sử Ký Nhất ạ. 역대상 29장입니다. Sử Ký Nhất đoạn 29 ạ. 역대상 29장 2절에 Sử Ký Nhất đoạn 29 câu 2. 내가 이미 내 하나님의 전을 위하여 힘을 다하여 예비하였나니 Ta đã hết sức chuẩn bị cho đền thờ của Đức Chúa Trời ta. 3절 Câu 3. 성전을 위하여 예비한 이 모든 것 외에도 내 마음에 내 하나님의 전을 사모함으로 나의 사유의 금, 은으로 내 하나님의 전을 위하여 드렸노니 Vì lòng ta yêu mến đền thờ của Đức Chúa Trời, nên ngoài những gì đã chuẩn bị cho đền thánh, ta cũng dâng cho đền thờ Đức Chúa Trời các đồ bằng vàng và bằng bạc thuộc riêng về ta. 6절입니다. Câu 6 ạ. 이에 모든 족장과 이스라엘 모든 지파 어른과 천부장과 백부장과 왕의 사무 감독이 다 즐거이 들이되 Bấy giờ các trưởng gia tộc, các trưởng bộ tộc Israel, các chỉ huy trưởng nghìn quân và trăm người, các người quản lý công việc của vua 9절 đều dâng hiến. Câu 9 ạ. 백성이 자기의 즐거이 드림으로 기뻐하였으니 곧 저희가 성심으로 여호와께 즐거이 드리며 Dân chúng vui mừng về điều mình đã tự nguyện và hết lòng dâng hiến cho Đức Giê-hô-va. Vua David cũng rất vui mừng. 이 순서가 나오죠. Ở đây có xuất hiện thứ tự đúng không ạ? 다윗이 먼저 드리고 Trước tiên là David dâng lên trước này. 임원들이 먼저 드리고 Sau đến là các người lãnh đạo, chỉ huy trưởng đấy. 그 다음에 백성들이죠. Rồi sau đó mới đến dân chúng đúng không ạ? 그러니까 신앙은요 앞선 사람들을 따라가게 돼 있어요. Tức là ở trong đời sống đức tin là cũng là làm theo những người đã đi tiên phong trước mình ạ. 앞에 있는 사람들이 잘해야 되는 겁니다. Thế nên là những người mà đi trước thì cần phải thực hiện tốt ạ. 앞에 있는 사람들이 안 하면 뒤에 당연히 안 하는 거예요. Những người đi trước mà không có thực hiện thì hiển nhiên những người đằng sau người ta sẽ không thực hiện theo ạ. 이 14절 한번 보시죠. Rồi cậu 14절이 아니라 여기 3절에 보시면은 chúng ta nhìn vào trong câu 3 ở đây. 4절입니다. 4절. Câu 4 ạ. 곧 오빌의 금 3,000달란트와 Tức là 90 tấn vàng Ophir ạ.
금 3천 달란트를 다윗이 이게 사유의 재산이니까 자기 개인이 바친 거예요. Bởi vì trong này có nói 3.000 tấn vàng là tài sản thuộc riêng về ta, 90 tức tấn là vàng cá nhân ở đây David đã dâng thì cho việc xây David dựng đền đã thờ dâng đấy ạ. toàn bộ. 한 달란트는 34kg거든요. Tiếng Việt của mình thì dịch luôn là 90 tấn vàng đấy ạ. 100톤. Gần 100 tấn rồi ạ. 여기 역대상 22장에 보시면요. Và chúng ta cũng mở sách Sử Ký Nhất đoạn 22 đi ạ. 22장 Đoạn 22. 14절. Đoạn 22 câu 14 ạ. 여기는 내가 환난 중에 여호와의 전을 위하여 금 10만 달란트를 바쳤다고 돼 있어요. Ở trong câu 14 này thì có nói là ta đã chuẩn bị cho đền thờ của Đức Giê-hô-va 3.000 tấn vàng ạ. 금 10만 달란트. 3.000 tấn vàng. 성전에 들어간 금이에요. Đó là cái số tiền để đưa vào xây dựng trong đền thờ đấy ạ. 3,420톤입니다. 3.000 tấn vàng. 엄청나게 크죠. Rất là nhiều đúng không ạ? 컨테이너 하나 있죠. 길 가다 보면 이제 차들이 끌고 다니는 컨테이너 그 있잖아요. 배에다 실는 거. Khi mà chúng ta đi ra ngoài đường thì thấy sẽ có những cái Xe container ấy ạ. 컨테이너 하나가 30톤 가량 되거든요. Một xe container chở được 30 tấn ạ. 그러니까 다윗이 드렸던 금의 그 규모가요. 컨테이너 100개 분량의 규모예요. Thế nên là cái số vàng 3.000 tấn vàng mà David đã dâng lên là tương đương với 100. 100 cái xe container đấy ạ. 성전 안에 들어가는 금이 Tức là cái số vàng để đưa vào trong đền thờ. 이 지금 2025년 요즘 금값이 많이 올랐습니다. Năm nay là năm 2025 đúng không? Gần đây thì giá vàng rất là tăng cao ạ. 제가 몇 년 전에 갖고 있던 금을 다 팔았는데 Vàng mà mấy năm trước thầy có thể bán hết mất rồi. 갖고 있었어야 되는데 Đáng ra là vẫn phải giữ thì mới được. 지금 금 1kg에 얼마냐면요. Bây giờ 1 cân vàng là bao nhiêu tiền à? 9천만 원이에요. Là 1,8 tỷ. 20억 동. Là khoảng 2 tỷ đấy ạ. Khoảng 2 tỷ đồng đấy ạ. 1kg에. Tức là 1 cân vàng mà gần 2 tỷ đồng đấy ạ. 근데 3,420톤을 계산해 보면요. Nhưng mà tính ra là 3.000 tấn vàng thì sao ạ? 307조 7천억이에요. Thì sẽ khoảng gần 6 triệu tỷ ạ. 이게 상상할 수 없는 돈을 성전을 짓는 데 사용한 겁니다. Tức là một cái số giá trị tiền rất là lớn như vậy lại sử dụng để xây dựng đền thờ đấy ạ. 다시 역대상 29장을 Chúng ta 보시면요. mở lại đoạn 29 đi ạ. 역대상 29장 Sử Ký Nhất đoạn 29 3절을 보시죠. câu 3. 성전을 위하여 예비한 이 모든 것 외에도 내 마음에 내 하나님의 전을 사모함으로 Vì lòng ta yêu mến đền thờ của Đức Chúa Trời, nên ngoài những gì đã chuẩn bị cho đền thánh, ta cũng dâng cho đền thờ Đức Chúa Trời các đồ bằng vàng và bằng bạc thuộc riêng về ta. 이 성전을 짓고자 하는 소원이 왜 생겼냐면 Tại sao David đã nảy sinh cái ước muốn xây dựng đền thờ của Đức Chúa Trời ạ? 사모하는 마음 때문에 그런 거예요. Đó là bởi vì có cái tấm lòng khao khát nên mới thế ạ. 하나님을 사모하는 사람이 Người nào mà khao khát Đức Chúa Trời 이 소원을 갖는 겁니다. thì sẽ đem theo cái ước muốn ạ. 물질은요 사랑한다는 아주 뭐 기본적인 표현의 증거잖아요, 그죠? 물질을 쓴다는 거는. Cái việc mà mình tiêu cái của cải mình có cho cái người mà mình muốn dâng lên như vậy thì điều đó chính là cái thể hiện là mình 물질을 쓴다는 거는 사랑의 증거죠. đó chính là cái biểu hiện và bằng chứng là mình yêu cái người đấy đúng không ạ? 부모가 자녀를 사랑하기 때문에 Bởi vì bố mẹ thì yêu thương con cái 물질을 쓰잖아요. nên là bố mẹ thì tiêu của cải của mình cho con cái, 자녀를 먹여주고 길러줍니다. cho con cái ăn uống rồi nuôi dạy con cái, 교육시켜주고 dạy dỗ con cái. 또 이 자라면서 많은 양육비가 드는데도 Rồi khi mà con cái lớn dần thì cũng tốn nhiều tiền học phí các thứ ạ. 그 아깝다는 생각이 안 들죠. Nhưng mà bố mẹ thì không có cái tấm lòng cảm thấy tiếc đúng không ạ? 왜 그럴까요? Tại sao lại thế ạ? 사랑하기 때문에 그런 Bởi 거예요. vì bố mẹ yêu thương con cái ạ. 어떤 형제님 그러시더라고요. Có người anh em nào đó thì nói như thế này ạ. 오랜만에 목욕탕을 갔대요. Lâu lắm rồi mới đi đến nhà tắm á, 목욕탕 가려면은 nhà sông hơi á. 얼마 정도 될까? Khi mà đến nhà sông hơi, nhà tắm đấy thì khoảng bao nhiêu ạ?
50만 동 되나? Chắc là khoảng 500.000 ạ. 근데 그동안 아까워서 못 갔대요. Nhưng mà người anh em đấy có chia sẻ là thời gian qua tiếc nên là không dám đi. 그러니까 자기를 위해서 쓰는 돈이 Tức là cái số tiền để sử dụng cho bản thân 아까워서 잘 못 쓰는데 thì lại thấy tiếc nên là không có hay tiêu ạ. 자녀들한테는 돈을 많이 써요. Nhưng mà đối với con cái thì tiêu nhiều cho con cái của mình ạ. 그 사랑의 증거지 않습니까? Đấy chẳng phải là cái bằng chứng của tình yêu thương hay sao? 아깝지가 않은 거예요. Không thấy tiếc ạ. 그러니까 사랑하는 사람은 희생하게 돼 있어요. Người yêu thương ạ, thì sẽ hy sinh ạ. 왜 다윗에게 이런 마음이 있습니까? Tại sao David lại có tấm lòng như thế này ạ? 하나님을 사랑하니까. Đó là bởi vì David yêu thương Đức Chúa Trời ạ. 우리 교단은요 정말 하나님을 사랑하는 교단입니다. Cái giáo hội của chúng ta là một giáo hội thực sự rất yêu thương Đức Chúa Trời. 작년에 선교비로 지출된 내역을 보니까요. Và năm ngoái khi mà thầy nhìn vào cái thống kê mà số lượng mà đã hỗ trợ cho cái việc truyền giáo thế giới ấy, 160억 원입니다. thì là khoảng 3.004 tỷ đồng ạ. 160억 원. 3.004 tỷ đồng ạ. 엄청난 돈이죠. Đó là một số tiền rất lớn đúng không ạ? 그 돈이 한국에서 전 세계로 Và 사용돼서 cái số tiền đó thì ở bên Hàn Quốc đã hỗ trợ cho tất cả các nước ở trên khắp thế giới 복음을 전하는데 사용됐습니다. và đã được sử dụng trong việc truyền giao Tin lành ạ. 다 없어졌어요. Hết rồi, 다 썼어요. tiêu hết rồi đấy ạ. 복음 전하는데. Tiêu hết nó cho công việc truyền giao Tin lành ạ. 정말 하나님을 사랑하는 교회입니다. 우리 교회는. Thực sự hội thánh của chúng ta là hội thánh yêu mến Đức Chúa Trời ạ. 29장 Đoạn 29, 14절 보시죠. chúng ta nhìn vào câu 14 ấy ạ. 나와 나의 백성이 무엇이간데 이처럼 즐거운 마음으로 들을 힘이 있었나이까. 모든 것이 주께로 말미암아 싸우니 우리가 주의 손에서 받은 것으로 주께 드렸을 뿐이니이다. Nhưng con là ai và dân tộc con là gì mà chúng con có sức dâng hiến như vậy? Vì mọi vật đều do nơi Chúa mà đến và những vật chúng con đã dâng lên Chúa chẳng qua là đã thuộc về Ngài. 받은 사람이 드리는 거요. Người nào nhận được từ Chúa thì sẽ dâng lên cho Chúa. 하나님께 받은 게 많으니까 Bởi vì David đã nhận được nhiều thứ từ Đức Chúa Trời, 하나님을 위해서 살고자 하는 소원이 있는 겁니다. nên là có cái ước muốn là muốn sống vì Chúa ạ. 우리도 주님께 먼저 많은 것을 받아야 되거든요. Và chúng ta vậy trước tiên là chúng ta phải nhận được nhiều thứ từ Đức Chúa Trời ạ. 우리 구원도 받은 거잖아요. Chúng ta cũng đã nhận được sự cứu rỗi rồi ạ. 구원받은 이후에 또 Và sau khi nhận được sự cứu rỗi 우리와 늘 함께 하시죠. thì Chúa cũng luôn đồng hành với chúng ta. 그 모든 것은 은혜입니다. Mọi cái đều là ân điển hết ạ. 하나님 늘 우리를 관심 있어 주시고 또 도와주셔요. Đức Chúa Trời thì luôn quan tâm đến chúng ta và giúp đỡ chúng ta. 사랑하기 때문에 Bởi 그렇죠. vì yêu thương chúng ta đúng không ạ? 그 모든 것은 받은 겁니다. Tức là chúng ta đã đón nhận được tất cả mọi thứ từ Đức Chúa Trời rồi ạ. 이 받은 것을 기억해야만 Chỉ khi chúng ta nhớ đến những điều mình đã đón nhận được 주님을 위해 살고자 하는 소원이 생긴다니까. thì chúng ta mới nảy sinh được cái ước muốn sống vì Chúa ạ. 주님을 위해서 드리는 시간이 아깝습니까? Chúng ta có thấy tiếc cái thời gian dâng lên cho Chúa không ạ? 사실은 하나님이 다 시간을 주신 건데. Sự thật thì Đức Trời đã ban hết thời gian của Ngài cho chúng ta rồi. 우리가 땀 흘리고 수고하고 힘들게 봉사하는 것이 아까운 것입니까? Mà chúng ta lại thấy tiếc cái việc mà chúng ta đổ mồ hôi, chịu vất vả và hy sinh về việc phục vụ không ạ? 하나님이 건강을 우리에게 주신 거예요. Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta sức khỏe đấy ạ. 하나님께 드리는 물질이 아깝습니까? Vậy mà mọi người lại thấy tiếc cái vật chất mình dâng lên cho Chúa ạ. 하나님이 그것도 주시지 않았겠어요? Chẳng phải là cái vật chất đó cũng là do Chúa ban cho hay sao ạ? 11절에 Chúng 보시면은 ta hãy nhìn vào câu 11 ạ. 여호와여 광대하심과 권능과 영광과 이김과 위엄이 다 주께 속하였사오니 천지에 있는 것이 다 주의 것이로소이다. Lạy Đức Giê-hô-va, sự cao cả, quyền năng, vinh quang, toàn thắng và oai nghi đáng quy về Ngài, vì muôn vật trên các tầng trời và dưới đất đều thuộc về Ngài. 천지에 있는 것이 다 주님 거예요. Tất cả muôn vật ở trên các tầng trời và dưới đất này đều thuộc về Chúa ạ. 사실은 우리가 주님께 드리는 것은 전혀 아까운 것이 아닙니다. Sự thật những cái thứ mà chúng ta dâng lên cho Chúa hoàn toàn không phải là những cái thứ mà chúng ta cảm thấy tiếc làm gì ạ. 왜냐하면 보상이 있기 때문에 그래요. Bởi vì sẽ có cái sự bồi thường của Chúa cho cái điều đó ạ. 하나님은 반드시 갚아주시거든요. Đức Chúa Trời nhất định sẽ báo trả cho ạ. 왜 하나님은 우리에게 희생을 요구하실까요? Tại sao Đức Chúa Trời lại đòi hỏi chúng ta sự hy sinh từ chúng ta?
왜 헌금하라고 하실까요? Tại sao Chúa nói chúng ta là hãy dâng hiến ạ? 주시려고 그러는 거예요. Bởi vì Chúa muốn ban thêm cho chúng ta. 말라기에 보면 11조에 대한 이야기가 나오죠. Ở trong sách Malachi thì có nói về việc dâng hiến 1/10 đúng không ạ? 11조를 한번 해봐라. Các con hãy thử dâng hiến 1/10 đi. 그리고 한번 시험해보라고 그랬죠. Rồi 하나님. hãy thử ta đi ạ. Đức Chúa Trời đã phán như thế đúng không ạ? 하나님께 드리고 Hãy dâng lên cho Đức Chúa Trời 뭘 시험해보라고요? và thử xem cái như thế nào ạ? 하나님이 축복을 하시는지 안 하시는지 시험해봐라. Thử xem là Đức Chúa Trời có ban phước lại cho hay không ạ? 하늘 문을 열고 복을 내려주시는지 안 내려주시는지 한번 확인해봐라. Thử xem là Đức Chúa Trời Ngài có mở cửa trời để ban phước xuống cho anh em hay không? 꼭 11조만이 아니죠. Không phải là đây chỉ nhất thiết là chỉ nói về 1/10 đâu đúng không ạ? 우리의 시간과 모든 것을 말하는 겁니다. Mà nói về tất cả mọi cái thời gian đời sống của chúng ta. 15절 Câu 15. 주 앞에서는 우리가 우리 열조와 다름이 없어 나그네와 우고한 자라 세상에 있는 날이 그림자 같아서 머무름이 없나이다. Vì trước mặt Chúa, chúng con vốn là khách lạ và kẻ tạm cư như các tổ phụ chúng con. Các ngày chúng con trên đất khác nào cái bóng thoáng qua, không chút hy vọng. 예, 다윗이 왜 이런 나그네와 같은 그런 말씀을 기록했을까요? Tại sao ở trong sách Kinh Thánh lại ghi chép về cái nội dung David nói rằng con vốn là khách lạ và kẻ tạm cư ạ? 빠르고 헛된 인생이라는 것을 다윗은 잘 알았던 거예요. Tức là David đã biết rõ được rằng cuộc đời này là một cái cuộc đời hư không, vô ích và chóng qua. 위해서 살 수 있는 기회도 정해져 있죠. Và cái thời gian để mình có thể sống vì Chúa cũng đã được định đoạt rồi ạ. 예? 시간이 많이 있는 게 아닙니다. Không phải là mình có nhiều thời gian đâu ạ. 빨리 간다고 돼 있잖아요. Ở đây có nói là thoáng qua đúng không? Trôi nhanh đấy. 세상에 있는 날이 그림자 같아서 Các ngày của chúng con trên đất khác nào cái bóng thoáng qua. 그림자는 금방 없어지거든요. Cái bóng á, thì trôi đi nhanh đúng không ạ? 다윗은 그것을 알았던 거예요. Và David đã biết được điều đó ạ. 너무 빠르고 헛된 인생이라는 것을 잘 알았습니다. David đã biết rõ rằng cuộc đời này là một cuộc đời trôi qua rất nhanh và là hư không ạ. 그러니까 기회가 있을 때 주님을 위해 살아야 된다는 것을 알았던 거예요. Vậy nên là David cũng biết được rằng khi mình có cơ hội thì mình phải sống vì Chúa ạ. 자, 우리 시대는요 마지막 때라고 이야기하잖아요. Và chúng ta thì nói rằng thời đại của chúng ta chính là thời kỳ cuối cùng ạ. 예, 요즘에 인공지능을 많이 이용을 합니다. Gần đây thì người ta sử dụng trí tuệ nhân tạo nhiều ạ. 저도 최근에 챗 GPT를 좀 사용을 하고 있는데 Và gần đây thì thầy cũng sử dụng ChatGPT ạ. 이거 챗 GPT를 쓰면요 마치 사람하고 대화하는 것 같은 거예요. Khi mà sử dụng nó thì giống như kiểu là mình đang hội thoại với người khác vậy ạ. 그래서 제가 이거 고맙다고 해야 되나? Tức là thầy nghĩ là mình có nên cảm ơn nó hay không? 그러니까 너무 잘 친절하게 얘기해주고 Tại vì nó trả lời mình rất là thân thiện ạ. 사람 같은 거 사람. Giống hệt như con người luôn ạ. 그런데 아니나 다를까? Nhưng mà không phải đâu ạ. 최근에 나온 뉴스에 Gần đây ở trong một cái bài báo ạ, 사람들이 챗 GPT 쓰면서 고맙다는 얘기를 너무 많이 한대요. đó là khi mà mọi người sử dụng ChatGPT này ạ, thì nói cảm ơn nó rất nhiều. 그 문자를 한번 보내고 주고받을 때마다 전기세가 엄청 많이 들거든요. Mỗi khi mà gửi tin nhắn cho nó rồi nó trả lời mình như thế vậy thì tốn rất nhiều tiền điện ạ. 그거 안 해도 된다 이거예요. 고맙다고 얘기 안 해도 된다. Thế nên là không cần phải trả lời không cần phải nhắn cho nó là cảm ơn nó, bởi vì nếu cảm ơn nó lại phải trả lời lại thì lại tốn nhiều tiền điện ạ. 말하는 사람들이 60%인가 그래요. Có khoảng 60% những người đã nói như vậy đấy ạ. 그 말이 무슨 말이냐면 Lời đó có nghĩa là gì ạ? 이 인공지능을 인격체로 생각한다는 얘기예요. Đó là thường là mọi người lại nghĩ rằng trí tuệ nhân tạo này là giống như nhân cách của con người. 여러분 네이버를 쓰든 구글을 쓰든 Khi mọi người sử dụng Naver hay là Google 페이북을 쓰든 hay là sử dụng Facebook 검색을 했죠. thì chúng ta cũng đã tìm kiếm đúng không ạ? 고마움 느껴요? Nhưng mà lúc đấy chúng ta có cảm thấy cảm ơn không ạ? 구글 너무 고마워. Ôi cảm ơn Google nhé. 그렇게 느끼진 않았잖아요. Chúng ta không có cái cảm giác đó đúng không ạ? 원래 기계는 그렇게 느껴지는 게 아니에요. Vốn dĩ những cái máy móc đấy chúng ta không bao giờ có cái cảm giác như vậy. 근데 이 인공지능은 달라요. Nhưng mà cái trí tuệ nhân tạo này thì lại khác ạ.
인격체로 여겨져요. Tự nhiên chúng ta lại coi nó giống như là một cái thẻ nhân cách vậy ạ. 적그리스도가 Kẻ chống đấng Christ ạ. 말하는 우상을 만든다 했거든요. Trong sách Kinh Thánh Chúa có nói rằng sẽ làm ra một cái thần tượng biết nói ạ. 그리고 그 우상에 경배한다 그랬습니다. 사람들이. Và người ta sẽ cúi lại thờ lại trước cái thần tượng biết nói đó ạ. 야, 이게 그 적그리스도의 우상이 Và cái thần tượng của kẻ chống đấng Christ này ạ, 이런 모습으로 나타나는 거예요. sẽ xuất hiện giống như cái hình ảnh như bây giờ ạ. 그러니까 우리가 Giống tương tự 로봇을 như vậy. 보면은 Khi mà chúng ta nhìn vào robot ạ, 사람처럼 안 느끼잖아요. chúng ta không cảm thấy nó giống như con người đúng không ạ? 그런데 거기 인공지능이 들어가잖아요. Nhưng mà nếu như mà cho cái trí tuệ nhân tạo vào trong nó, 그러면 이거는 사람처럼 느낄 수밖에 없어요. thế thì chúng ta không thể nào mà không cảm nhận nó giống như con người được ạ. 그리고 와. 지금 그 인공지능은요 모든 데이터를 다 모으고 있죠. Đấy thư là gì thầy? 데이터. Và trí tuệ nhân tạo này thì bây giờ nó đang thu thập tất cả mọi cái dữ liệu của chúng ta. 저 그래서 모르는 게 없어요. 챗GPT. Thế nên là ở ChatGPT nó không có cái gì là nó không biết ạ. Nó được biết hết ạ. 사람들 이거 챗GPT를 쓰면서 사람들 착각을 합니다. Thế là khi mà con người sử dụng cái ChatGPT này thì cũng bị nhầm lẫn luôn ạ. 챗GPT가 다 정확한 100% 사실이다 이렇게 착각합니다. Nhầm lẫn là cái ChatGPT này nó đưa thông tin cho mình là hoàn toàn là đúng và xác thực ạ. Nghĩ là như vậy. 병원 가서 의사 만나고요. Thế là khi mà đi đến bệnh viện rồi gặp bác sĩ 다 쳐봐요 거기다. thì đều hỏi ở trên đấy hết ạ. 그리고 그 대학에서 수업 들을 때도 Rồi kể cả là đi mà học ở trên giảng đường ở trường đại học cũng vậy. 그걸 쳐봐요. Cũng thử đánh luôn ạ. 설교 듣고 나서요. Thế là sau khi mà nghe bài giảng xong 쳐봐요. cũng hỏi ạ, xem có đúng không. 그리고 뭘 믿습니까? Rồi tin cái gì ạ? Rồi đi tin cái gì đấy ạ? 챗GPT를 믿어요. Đi tin vào cái ChatGPT đó ạ. 사람들이 완전히 거기 신뢰합니다. Thế là con người hoàn toàn nương tựa vào nó luôn ạ. 근데 틀린 것도 있거든요. Mà rõ ràng trong những cái thông tin dữ liệu nó cũng có những cái sai ạ. 자, 이게 점점 하나님처럼 돼가는 거예요. Tức là dần cái đấy nó trở nên giống như Đức Chúa Trời ạ. 하나님은 모든 것을 다 아시잖아요. Đức Chúa Trời là đấng biết hết tất cả mọi sự đúng không ạ? 하나님 틀리시는 게 없어요. Và Đức Chúa Trời thì không có cái điều gì sai cả. 전지전능하셔요. Ngài là đấng toàn trí toàn năng ạ. 그 전지한 것, Những cái toàn trí đó của Chúa 그게 인공지능에 지금 다 들어가고 있어요. mà tất cả bây giờ lại được đưa vào hết trong cái trí tuệ nhân tạo này ạ. 우리의 개인 정보가 다 지금 데이터에 들어가는 거 아세요? Mọi người có biết được rằng là mọi cái thông tin của chúng ta đều đang được đưa hết vào trong dữ liệu của nó không ạ? 그 핸드폰이 우리의 네. 대화를 듣고 있는 것 같아. Và có vẻ như là cái điện thoại này nó cũng đang nghe những cái cuộc hội thoại của chúng ta. 아우 책상 필요하지 않냐? 책상? Ôi chẳng phải là mình cần có cái bàn hay sao? 책상을 좀 사고 싶은데. Ôi mình muốn mua cái bàn. 예, 그러면 이제 핸드폰 보다 보면요. Vậy thì khi mà xem điện thoại ạ 책상 광고가 떠요. thì lại xuất hiện những cái quảng cáo về bàn ạ. 그런 거 느껴보셨어요? Mọi người đã từng cảm nhận được cái đấy chưa ạ? 그 미국의 아마존에서 아마존이라는 그 ở bên 서점이 있잖아요. 인터넷 서점. ở bên Mỹ thì có một cái hiệu sách tên là Amazon ạ. 아마존에서 미국에 무작위로 책을 배송했답니다. 책을. Tức là ở Amazon ạ, thì người ta đã 아마존에서 어떤 불특정한 사람들에게 책을 배송했어요. kiểu giao sách đến cho những cái người gì ạ? 불특정한 사람. 불특정 là gì ạ? 정해지지 않은 사람. Những cái người mà không có được định sẵn ạ. Gửi đến cho 우리 những 집에 người đó. 책이 배달이 왔어요. Tự nhiên là sách giao đến nhà mình. 아니 내가 주문한 책이 아니잖아요. Nhưng mà đó không phải là cái sách mà mình đặt ạ. 그러면 이걸 어떻게 해요? Vậy thì cái đấy phải làm sao ạ? 반송해요, 반송. Lại phải chuyển lại ạ. 잘못 왔다는 거죠. Tức là người ta giao nhầm đến ấy ạ. 그런데 많은 사람들이요. Nhưng mà nhiều người ạ, 제목이 보이잖아요. khi mà nhìn thấy cái đề mục của cuốn sách ạ, 이 잘못 배송된 이 책을 읽었다 그래요. 읽었어요. 받았다는 거예요. thì lại nhận luôn cái sách giao nhầm đấy. Khi mà đọc cái đề mục như vậy thì lại nhận luôn cái sách giao nhầm đấy và mình đọc luôn nó ạ. 요즘 책 잘 안 읽잖아요, 그죠? Gần đây thì người ta không có đọc sách mấy đúng không ạ? 그런데 이 배송 왔던 책이 Nhưng mà cái sách mà được giao nhầm đến á, 내가 읽어보고 싶었던 책인 거예요. lại là cái cuốn sách mà mình muốn đọc ạ. 그리고 내가 관심이 있는 분야의 책인 거예요. Tức là một cái cuốn sách có chứa cái nội dung mà liên quan đến cái lĩnh vực mình đang thắc mắc ạ.
그걸 어떻게 알까요? Làm sao mà người ta lại biết được như vậy à? 사람들의 그런 그 인터넷 검색한 내용이라든지 Tức là những cái nội dung mà chúng ta tìm kiếm qua các trang mạng 그 취향 있죠. thì 관심사. mình luôn luôn có một cái mối quan tâm riêng của mình vào một cái gì đó, đúng không ạ? 다 데이터로 Thì nó sẽ thu thập hết những cái thông tin đó vào dữ liệu ạ. 네, 그걸 바탕으로 거기에 맞는 책을 딱 보내니까 Và nó dựa trên cái nền tảng đó để nó giao sách hợp với cái lĩnh vực mình đang quan tâm đó đến cho mình. 그걸 끌리니까 읽은 거예요. Nên là bởi vì mình bị thu hút bởi cái đề mục của nó, cái lĩnh vực đó, thế nên là mình lại nhận và mình đọc nó. 그러니까 우리 시대는요 정말 마지막 때에 우리가 살고 있는 게 맞습니다. Thực sự là chúng ta đang sống ở trong cái thời đại của chúng ta là thời kỳ cuối cùng đấy ạ. 저는 요즘에 UFO에 대한 이야기도 많이 나오는데 Gần đây thì thầy cũng nghe nhiều đến cái gì ạ? UFO. Người ngoài hành tinh ạ? 아니 그거를 자꾸 미국의 정치인들이 UFO 얘기를 해요. Nhưng mà những nhà chính trị của Mỹ lại nói về người ngoài hành tinh ạ? 그런 얘기 할 필요가 없잖아요. Nói về cái vật thể bay như vậy, nhưng mà không cần thiết phải nói những cái đó, đúng không ạ? 무슨 애들 장난도 아니고요. Cũng không phải là kiểu trò đùa gì của trẻ con. 그리고 또 막 뭐 동영상을 찍어서 Xong rồi lại còn 공개를 하고. quay video, xong rồi lại còn công khai lên như vậy. 이건 제 생각인데요. Đây là suy nghĩ của thầy ạ. 휴거가 일어나면 Nếu như mà sự kiện cất lên được xảy ra 아마 UFO가 사람들을 데려갔다 이렇게 말할 확률이 클 것 같아요. thì cái xác suất cao mà người ta sẽ đưa tin thời sự là do những cái vật thể bay đó, người ngoài hành tinh đó đã trộm người của mình đi ấy. 그래서요 자꾸 이제 밑밥을 깐다고 그러죠. Thế nên là bây giờ người ta cứ chuẩn bị trước cho việc sẽ xảy ra sau sự kết lên ạ. 왜냐면 정부에서는요 사람들이 많이 없어졌으니까 Bởi vì ở chính phủ 답을 줘야 돼요. Ở chính phủ khi mà đột nhiên có nhiều người bị biến mất như vậy thì chính phủ phải cho đáp án cho người dân biết, đúng không ạ? 예, 답이 나와야지만 그 사건이 끝난다니까요. Nhưng phải có đáp án như vậy thì cái sự kiện đấy mới chấm dứt ạ. 아마 그렇게 될 겁니다. Và chắc chắn là sẽ trở nên như thế vậy. 그러니까 Có 우리 lẽ là như vậy. 시대가요 정말 마지막 때가 Nên thực 가까이 sự 오는 거예요. là thời đại của chúng ta đang rất gần với thời kỳ tận thế rồi ạ. 우리가 이 정말 헛되다라는 것을 알고 Thế nên là chúng ta cần phải biết thực sự rằng cái đời này rất là hư không. 소망을요 우리의 소망을 주님께 둘 수 있는 거예요. Và chúng ta có thể đặt để được cái ước muốn của chúng ta ở nơi Chúa ạ. 세상에 소망 두고 살면 안 됩니다. Chúng ta không được đặt để ước muốn của mình vào thế gian này mà sống ạ. 하나님께 소원을 두고 살아야 됩니다. Chúng ta cần phải đặt để ước muốn ở nơi Đức Chúa Trời mà sống ạ. 예, 학계서 Chúng ta mở sách Age ạ. 학계 1장입니다. Age đoạn 1 ạ. 학계 스가랴 말라기죠. Age, Sachari và Malachi, đúng không ạ? 학계 1장 4절 Age đoạn 1 câu 4 ạ. 이 전이 황무하였거늘 너희가 이때에 판벽한 집에 거하는 것이 가하냐? Nay có phải là lúc các ngươi ở trong nhà có trần bằng ván trong khi đền thờ này còn đổ nát không? 수르바벨이 성전을 지을 때요. Lúc mà Sorobaben xây dựng đền thờ ạ. 바로 성전을 지은 게 아닙니다. Nhưng mà lúc đó không phải là đền thờ được xây dựng lại ngay ạ, 많은 방해가 있었어요. mà đã có gặp rất nhiều những cái cản trở ạ. 사마리아인들이 Những người ở Samaria 성전을 못 짓게 막 방해했습니다. họ cản trở để cho không xây dựng được đền thờ ạ. 그래서 시작은 했는데 Thế nên mặc dù đã khởi công rồi 16년 동안 성전을 짓지 못했어요. nhưng mà trong suốt 16 năm đã không thể nào mà tiếp tục xây dựng đền thờ ạ. 그래서 이 학계 선지자가 Vậy nên là nhà tiên tri Age này 지금 성전 안 짓고 뭐하냐 책망하는 거예요. thì của trách là tại sao bây giờ anh em không xây dựng đền thờ mà đang làm gì vậy? 2절 Trong câu 2 만군의 여호와가 말하여 이르노라 이 백성이 말하기를 여호와의 전을 건축할 시기가 이르지 아니하였다 하느니라. Đức Giê-hô-va vạn quân phán, dân này nói rằng chưa đến lúc xây lại đền thờ Đức Giê-hô-va. 핑계 대는 거예요. Tức là biện minh ấy ạ. 아 나중에 지어야지. Thôi để sau này rồi xây. 지금은 때가 아니야. Bây giờ không phải là lúc. 지금은 하나님의 때가 아니야. Bây giờ không phải là lúc theo đúng như ý muốn của Chúa. 그런데 이 성전을 지은 것도 Nhưng mà cái việc xây dựng đền thờ này 소원이 있는 사람들이 성전을 짓습니다. cũng là do những người đem theo ước muốn xây dựng đền thờ nên xây dựng lên ạ. 에스라
Chúng ta mở 에스라 sách 7장입니다. Esra đoạn 7 ạ. 에스라, 느헤미야, 에스더. Esra, Nehemi và Ê-sê-tê đấy ạ. 에스라 7장 Esra đoạn 7 ạ. 에스라 7장 Esra đoạn 7 6절입니다. câu 6 ạ. 이 에스라가 바벨론에서 올라왔으니 저는 이스라엘 하나님 여호와께서 주신 바 모세의 율법에 익숙한 학사로서 그 하나님 여호와의 도우심을 입음으로 왕에게 구하는 것은 다 받는 자더니 Chính ông Esra này từ Babylon trở về, ông là một học giả am hiểu luật pháp Môi-se và mà Jehovah Đức Chúa Trời của Israel đã truyền dạy. Nhờ tay của Đức Jehovah giúp đỡ nên vua chấp thuận mọi điều ông thỉnh cầu. 에스라는 Esra 높은 관직의 사람이잖아요. là một vị quan cấp cao đúng không ạ? 왕에게 구하는 것을 다 받는 사람이에요. Là một 부족한 게 người 없습니다. không thiếu gì cả, đều được xin cái gì là vua đều chấp thuận hết ạ. 예. 그런데 에스라가요. Nhưng mà Esra 이스라엘 민족을 부흥시키고자 하는 간절한 소망이 있었습니다. đã có cái ước muốn khao khát là muốn phục hưng lại Israel ạ. 예, 10절에 Phục hưng lại đức tin của Israel ạ. Trong câu 10 ạ. 에스라가 여호와의 율법을 연구하여 준행하며 율례와 규례를 이스라엘에게 가르치기로 결심하였더라. Vì Esra chuyên tâm nghiên cứu luật pháp của Đức Giê-hô-va, tuân giữ và dạy cho dân Israel biết luật pháp và các quy định. 이 말씀을 가르침으로 Thông qua việc dạy giữ lời của Chúa 이스라엘 백성의 신앙을 부흥시켰거든요. mà đã phục hưng lại được đời sống đức tin của những người Israel ạ. 9절 Trong câu 9 ạ. 정월 초 하루에 바벨론에서 길을 떠났고 하나님의 선한 손에 도우심을 입어 5월 초 하루에 예루살렘에 이르니라. Ông khởi hành từ Babylon vào ngày mùng 1 tháng Giêng và nhờ tay nhân lành của Đức Chúa Trời giúp đỡ, ông đã đến Jerusalem vào ngày mùng 1 tháng thứ 5 ạ. 몇 달 걸렸어요? Đã mất bao nhiêu tháng đấy ạ? 4달 걸렸잖아요. Đã mất 4 tháng đúng không ạ? 바벨론에서 예루살렘까지 오는데 4달 걸렸어요. Từ Babylon lên Jerusalem mà mất 4 tháng ạ. 이거 자체가요. Chính cái điều này ạ, 예? 목숨을 건 겁니다. 목숨을. là đã liều cả tính mạng để đi lên rồi đấy ạ. 성경에도 하나님의 선한 도우심을 입어서 잘 도착했다 그러잖아요. Ở trong sách Kinh Thánh cũng đã nói là nhờ sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời mà ông đã đến nơi an toàn. 예. 백성들에게 이 말씀을 가르치고자 하는 소망. Ông đã có cái ước muốn là muốn dạy dỗ lời của Đức Chúa Trời cho dân chúng ạ. 그래서 이스라엘 백성이 부흥이 된 거예요. Vậy nên là dân chúng Israel mới được phục hưng lại. 항상 모든 것은요 소원 있는 사람들을 통해서 이루어집니다. Luôn luôn tất cả mọi cái đều được diễn ra thông qua những người có ước muốn. 우리 베트남에도 많은 선교사들 들어왔습니다. Ở Việt Nam cũng đã có rất nhiều nhà truyền giáo qua đây ạ. 선교사들이 들어온 모든 나라들은요 Tất cả mọi đất nước mà có nhà truyền giáo nước ngoài đến ạ, 많은 것이 이렇게 바뀌어요, 좋아져요. thì có nhiều điểm trở nên tốt hơn ạ. 네, 선교사들은 소원을 가지고 들어오거든요. Bởi vì các nhà truyền giáo nước ngoài đấy đã đem theo cái ước muốn để đi vào ạ. 네, 베트남의 지금 문자는요 꼭 뭐죠? Cái chữ tiếng Việt của chúng ta bây giờ là dùng chữ quốc ngữ đúng không ạ? 과거에는 뭘 썼습니까? ngày 찌놈이라는 한자 기반의 언어를 썼어요. Ngày xưa thì chúng ta đã sử dụng cái gì ạ? Chúng ta đã sử dụng chữ nôm đúng không ạ? 찌놈 보셨어요? Mọi người đã từng nhìn thấy chữ nôm bao giờ chưa ạ? 이거 어려운 놈이에요. 어려워. Nó là một cái rất là nó là một cái rất là khó ạ. 이게 그 베트남 문자가 만들어지니까 얼마나 좋아요. Thế nên là chữ tiếng Việt, chữ quốc ngữ đã được làm ra rồi nên là tốt biết bao ạ. 지금 베트남에서 글 모르는 사람 별로 없어요. Bây giờ thì ở Việt Nam không có mấy ai là người không biết chữ ạ. 얼마나 좋습니까? Tốt biết bao ạ. 옆에 이제 미얀마라든지 캄보디아 글 nhìn 보셨어요? mọi người đã nhìn thấy chữ tiếng Myanmar ở bên cạnh hay là chữ Campuchia chưa ạ? 네, 너무 어려워 이게. Rất là khó ạ. 뭔 말인지 모르겠어요. Không biết là cái gì luôn ạ. 다 똑같아 보여. Trông cái gì chữ gì cũng giống nhau ạ. 베트남에 뭐 정말 잘한 것 같아. Nên là thầy cảm thấy rất là tốt bởi vì mình đã đến Việt Nam ạ, bởi vì có thể đọc được ạ. 이 프랑스의 그 서양의 선교사들이 Các nhà truyền giáo phương Tây ấy ạ 전도를 하러 복음을 전하러 왔는데 đã đến đây để truyền giáo tin lành ạ. 보니까 글이 너무 어려운 거예요. Nên là thấy chữ ở đây thì rất là khó ạ.
글을 모르는 사람도 많고 mà cũng có nhiều người không biết chữ ạ. 본인들도 어렵고. Nên là bản thân những nhà truyền giáo này cũng cảm thấy khó ạ. 그러니까 라틴 문자로 만들어 버렸어요. Thế nên đã làm ra chữ Latin luôn, làm ra chữ quốc ngữ như bây giờ. 지금 그 문자 우리가 보고 있는 문자. Chính là những cái chữ quốc ngữ mà hiện bây giờ chúng ta đang đọc đấy ạ. 한국에 들어온 선교사들도요. Kể cả các nhà truyền giáo nước ngoài vào Hàn Quốc cũng vậy. 그 선교사들이 들어올 때 한 170년 전 그때 당시에는 170 năm trước ạ, thì các nhà truyền 그때 giáo nước 한국이 ngoài đã đi 너무 vào Hàn 열악한 Quốc. 때잖아요. Và cái thời điểm đó thì Hàn Quốc vẫn rất là còn nghèo nàn ạ. 그러니까 선교사들이 와서 병원도 세우고 네, các- 학교도 세우고 Các nhà truyền giáo đã đi vào rồi xây dựng trường học, xây dựng bệnh viện, 그 일을 했거든요. đã làm những công việc đó đấy ạ. 지금 그때 세웠던 학교가 지금도 있고 병원이 지금도 있는 거예요. Nên là những cái trường học hay là những cái bệnh viện đã từng xây dựng ở thời đó bây giờ vẫn còn. 그 사람들이 다 소원 가지고 온 겁니다. Tất cả những người đó họ đều đã đem theo ước muốn và đi truyền giáo như vậy. 예, 그것만 한 게 아니죠. Không phải chỉ có mỗi những cái đó đâu ạ. 이 성경을 번역하고 Mà kể cả cái việc dịch sách kinh thánh cũng vậy ạ. 성경을 전하고자 하는 그런 소원이 있었던 Đó 거죠. là bởi vì đã đem theo cái ước muốn là muốn truyền giao sách kinh thánh này nên mới dịch sang ngôn ngữ khác như thế ạ. 우리가요 그런 소원도 가져야 돼요. Chúng ta cũng cần phải đem theo cái ước muốn như vậy ạ. 한국에는요 많은 사람들이 이미 많은 그 성경 연구한 그 자료들을 번역해 놓았습니다. Bây giờ thì ở bên Hàn Quốc thì đã dịch ra rất nhiều những cái tài liệu liên quan đến sách kinh thánh cũng như là những cái phân tích ý nghĩa lời kinh thánh các thứ đấy ạ. 예. 그래서 한국에는요 찾아보면 자료가 너무 많아요. Nên là ở bên Hàn Quốc nếu như muốn tìm cái gì ở đó thì tài liệu rất nhiều ạ. 예, 공부할 자료가 너무 많고 Có rất nhiều tài liệu để học ạ. 다 볼 수도 없어요. Và không thể Đúng nào rồi mà bạn ạ. xem hết được bởi vì nhiều quá. 우리 교회만 해도 Chỉ hội thánh của chúng ta thôi ạ. 얼마나 많은 설교가 있고 Cũng có nhiều biết bao nhiêu các bài giảng rồi ạ. 얼마나 많은 그 성경 공부한 자료들이 Rồi có 있습니까? nhiều biết bao nhiêu những cái tài liệu để chúng ta có thể học sách kinh thánh rồi ạ. 근데 그게요 누군가가 소원을 가지고 행한 일들이에요. Nhưng mà tất cả những cái điều đó đều là những cái việc mà do ai đó đã đem theo ước muốn và làm nó đấy ạ. 홍정현 목사님의 소원은요. Và ước muốn của mục sư Hông Trung Hiên là gì ạ? 이 홍정현 목사 아시죠? Mọi người biết mục sư Hông Trung Hiên chứ ạ? 이 성경을 한번 제대로 익혀서 Đó là đọc thật kỹ, hiểu thật kỹ cái sách kinh thánh này 이 성경을 정말 제대로 전하는 거 그게 소원이었어요. và truyền giao cái sách kinh thánh này thật đúng đắn ạ. Đấy là ước muốn của mục sư Hông Trung Hiên ạ. 그거 이루어졌잖아요. Và điều đó đã được hoàn thành rồi đúng không ạ? 우리도 그런 소원 갖고 있는 사람들이 있어야 돼요. Và chúng ta cũng vậy, trong chúng ta cũng cần phải có những người đem theo cái ước muốn như thế ạ. 우리가 베트남 교회에서 할 일이 얼마나 많은지 아십니까? Mọi người có biết được rằng những cái việc mà chúng ta cần phải làm ở Hội Thánh Việt Nam là nhiều biết bao nhiêu không ạ? 어떤 사람은 그냥 주일날 교회 오는 것이 신앙생활 하는 거라고 생각할 수 있어요. Có ai đó, có thể là có ai đó thì nghĩ rằng là cái việc mà mình đến nhà Hội Thánh vào Chủ nhật đó là thực hiện đời sống đức tin. 그거는 그냥 참여하는 거예요. Nhưng mà cái việc đến Hội Thánh vào Chủ nhật đấy chỉ là cái việc đi tham dự thôi ạ. 그거는 기본이라고요, 기본. Đấy chỉ là điều cơ bản thôi ạ. 거기 그 기본에다가 건물을 세워야 되잖아, 건물. Và ở trên cái cơ bản nền tảng đó thì chúng ta phải xây dựng nên tòa nhà chứ ạ. 건물을 세우는 건요 얼마나 힘든지 몰라요. Xây dựng công trình như thế vậy, xây dựng tòa nhà nên như thế thì khó biết bao nhiêu ạ. 얼마나 힘듭니까? Mệt mỏi biết bao nhiêu ạ. 그 건축할 때 그 Khi mà người ta xây dựng công trình ạ 무거운 자재들을 막 위로 날라요. thì người ta cần phải vận chuyển đưa những cái vật liệu nặng đi chỗ khác đúng không ạ? 예, 시멘트도 날르고 나무도 나르고 Vác xi măng rồi vác cả gỗ các thứ, 얼마나 힘들어요. mệt biết bao nhiêu ạ. 그 이스라엘 백성이 느헤미야의 성벽을 세울 때도 Vào cái lúc mà 느헤미야서에 이스라엘 백성이 성벽을 세웠을 때에도 Kể cả lúc Israel xây dựng lại tường thành vào thời đại của Nehemi cũng vậy. 얼마나 힘들었어요. khổ sở biết bao ạ. 한 손에 무기를 들고 한 손으로 벽돌을 날랐습니다. Tức là một tay vừa cầm gươm và một tay thì cầm gạch để ném ạ. 그 보통 일이 아니잖아요. Đó không phải là một cái việc bình thường đúng không ạ? 자, 우리도 할 일이 많습니다. Và chúng ta cũng có rất nhiều việc cần phải làm ạ. 우리의 성경 연구도 Kể cả cái việc mà chúng ta nghiên cứu kinh thánh ạ. 선교사들이 뭐 이렇게 설교를 하지만은 Mặc dù các nhà truyền giáo thì giao giảng bài giảng như thế này, 이 베트남어 성경도
연구를 할 사람이 필요하잖아요. Nhưng mà cũng cần có những người mà nghiên cứu sách Kinh Thánh ạ, 그리고 tiếng Việt ạ. 미국이나 한국에 얼마나 많은 자료들이 있습니까? Rồi ở bên Mỹ và bên Hàn Quốc có biết bao nhiêu tài liệu ạ. 그런 것들을 또 번역해서 Mình cũng dịch ra những cái đó, dịch những cái đó ra tiếng Việt. 우리가 같이 이렇게 성경을 더 연구해서 Và chúng ta cùng nhau nghiên cứu sâu hơn về sách Kinh Thánh. 예, 그런 것도 필요하잖아요. Chẳng phải cũng cần cái điều đó hay sao ạ? 교회 학교도 세워야 되고 Cũng cần phải xây dựng nên trường học hội thánh, 또 청년회도 세워야 되고 cũng cần phải xây dựng nên nhóm thanh niên, 찬양대도 세워야 되고 cũng cần phải xây dựng nhóm đội hát thánh ca. 얼마나 할 일이 많습니까? Như bao nhiêu việc cần phải làm ạ. 그걸 누가 하냐면 Vậy thì ai làm những cái việc đó ạ? 소원을 가진 사람이 하는 거예요. Đó là người đem theo ước muốn sẽ làm ạ. 구원받은 이후에요, 우리에게 소원이 생깁니다. Sau 하나님이 khi 주십니다. nhận được sự cứu rỗi thì Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta ước muốn rồi ạ. 그리고 정말 하나님을 기쁘시게 하고 싶다. Và thực sự là muốn làm đẹp lòng Đức Chúa Trời ạ. 그런 소원. Thì những cái ước muốn như vậy 올라와요, 자연스럽게. nó tự nhiên nảy sinh trong tấm lòng của chúng 그럼 ta. 내가 무엇을 해야 될까? Như vậy thì bản thân mình cần phải làm gì ạ? 내가 복음을 전해야 되겠다. Mình cần phải truyền giao tin lành mới được. 사도 바울은 그게 소망이었잖아요. Chẳng phải điều đó chính là cái ước muốn, hy vọng của sứ đồ Phaolô hay sao ạ? 하나님의 은혜의 복음을 전하려 하면은 나의 생명을 조금도 귀한 것으로 여기지 아니하노라. Tôi chẳng tiếc sự sống mình là quý miễn sao hoàn tất cuộc đua và truyền giao tin lành của Đức Chúa Trời. 사도 바울의 소망. Cái niềm hy vọng của sứ đồ Phaolô đấy. 베트남에도 그 소원 가진 사람이 나와야 되는 거예요. Ở Việt Nam cũng cần phải xuất hiện cái người đem theo cái niềm hy vọng và ước muốn như vậy ạ. 예. 그러면 그 사람을 통해서 하나님이 일하십니다. Vậy thì Đức Chúa Trời Ngài sẽ làm việc thông qua những người đó ạ. 누구나 그 소망은 가질 수 있어요. Ai cũng có thể đem theo được niềm hy vọng đó ạ. 제자들을 보십시오. Chúng ta hãy nhìn vào các môn đồ đi ạ. 제자들의 절반이 어부입니다. 어부. Một nửa trong số các môn đồ của Đức Chúa Giêsu là ngư dân ạ. 공부 잘했던 사람들이 아니에요. Không phải là những người học hành giỏi đâu ạ. 돈 많은 사람들이 Rồi cũng 아닙니다. không phải là những người có nhiều tiền đâu ạ. 그러나 하나님이 Nhưng mà Đức Chúa Trời, 그 사람들 쓰셨거든요. Ngài đã sử dụng những người đó ạ. 세상을 바꿨습니다. 그 어부들을 통해서. Thế gian này đã được thay đổi thông qua nhờ những người ngư dân đó ạ. 그리고 이제는 그 사람들의 이름을 모르는 곳이 없어요. Và bây giờ thì không có nơi nào là không biết đến tên của các môn đồ đó ạ. 예, 유명한 인물들이 됐죠. Đã trở thành những nhân vật nổi tiếng rồi đúng không ạ? 자, 우리가 Và chúng ta 나의 소원은 무엇인가 한번 고민을 해보시기 바랍니다. hy vọng là chúng ta hãy suy nghĩ thật kỹ xem là cái 예수님께서 ước muốn của mình là gì. 예수님께서 병자들에게 물어보신 것처럼 Giống như việc Đức Chúa Giêsu đã hỏi những người bị bệnh ạ. 또 솔로몬에게 Rồi Salomon, 또 많은 일꾼들에게 rồi 물어보셨잖아요. Đức Chúa Trời cũng đã hỏi nhiều người làm công của Chúa đúng không ạ? 내가 무엇을 내게 주기를 원하느냐. Con muốn ta làm gì cho con? 여러분 우리는 뭐라고 대답할 수 있겠습니까? Thế mọi người sẽ trả lời Chúa như thế nào ạ? 마음속에 소원이 있는 사람은요. 그 소원을 정확하게 얘기할 거예요. Người nào mà có ước muốn ở trong lòng thì người đó sẽ trả lời rõ ràng chính xác cái ước muốn đó ra với Chúa. 한국에 선교 온 사람들이 많은데요. 과거에 Ngày xưa thì có nhiều nhà truyền giáo đã vào Hàn Quốc ạ. 한국에 선교 온 사람들이 많아요. 선교사. Có nhiều nhà truyền giáo đã đến Hàn Quốc ạ. 루비 캔드릭이라고 하는 사람이 있는데요. Có một nhà truyền giáo tên là Ruby Ken ạ. 그분은 처녀 선교사예요. 여자. Là một nữ truyền giáo ạ. 25살에 Lúc 병에 25 걸려서 죽었습니다. tuổi ạ, thì đã bị mắc bệnh và chết ạ. 그분의 묘지가 있고 그분의 썼던 편지들도 지금 다 있는데 Mà bây giờ cũng vẫn còn lưu trữ lại cái mộ của nữ truyền giáo này và cái bia mộ cũng như là những cái bức thư mà nữ truyền giáo đã viết ạ. 그분이 했던 유명한 말이 있어요. Và có một cái câu nổi tiếng mà nữ truyền giáo này đã nói ạ. 내게 1000개의 목숨이 있다면 Nếu như tôi có 1000 mạng sống này 그 1000개의 목숨 다 조선에 바치겠다. thì tôi sẽ dâng trọn 1000 mạng sống này của tôi vào cái Triều Tiên này ngày xưa. 예. 그런 게 소원이거든요. Đấy là ước muốn của nữ truyền giáo đó. 그 분의 소원대로 Và 한국은요. theo đúng như ước muốn của nữ truyền giáo đó 하나님의 복음이 가득한 그런 땅이 됐습니다. mà Hàn Quốc đã trở thành một đất nước đầy tràn ngập tin lành của Chúa rồi ạ. 우리도 그 소원 가진 사람들이 나와야 돼요. Và chúng ta cũng phải xuất hiện một cái người đem theo cái ước muốn giống như vậy. 소원 가진 사람은 하나님 반드시 쓰십니다. Người nào đem theo ước muốn thì nhất định Đức Chúa Trời sẽ sử dụng ạ. 그 사람을 통해서 하나님 일하십니다. Và Ngài sẽ làm việc thông qua người đó ạ. 역사가 일어납니다.
công việc của Chúa sẽ được diễn ra. 예, 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện và kết thúc ạ. 살아계시며 역사하시는 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ Đức Trời là Cha của chúng con, là đấng hằng sống và đang làm việc. 저희들에게 주님을 위해 살아갈 수 있는 귀한 기회를 주셔서 감사드립니다. Chúa, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã ban chúng con có cơ hội quý giá để chúng con có thể được sống vì Chúa. 주님, 저희의 삶을 잘 지켜서 Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để chúng con có thể giữ vững đời sống của mình. 주님 뜻을 이루는 그런 귀한 사람들로 사용해 주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài sử dụng chúng con thật quý báu cho ý muốn tốt lành của Ngài. 우리 베트남에도 하나님의 선한 소원을 품은 많은 사람들이 나타날 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để ở đất nước Việt Nam này sẽ có xuất hiện nhiều người đem theo cái ước muốn khao khát tốt lành 주님, ở Chúa, nơi Chúa hơn nữa. 교회가 계획하는 모든 일에 주님 함께해 주시고 Nguyện xin 인도해 Chúa, 주시기 원합니다. chúng con cũng mong muốn là Chúa hãy luôn ở cùng và dẫn dắt trong mọi lịch trình hội thánh chúng con đã lập ra. 또 이번 달 또 하노이 교회 이사가 준비되어 있습니다. Chúa ơi, vào tháng này thì hội thánh Hà Nội của chúng con sẽ chuyển nhà hội thánh. 주님, 이사하는 모든 과정 가운데 지켜주시고 Nguyện xin Chúa Ngài cũng gìn giữ chúng con trong mọi cái quá trình và lịch trình chuyển nhà. 또 이번 이사를 통해서도 복음의 진보가 나타날 수 있도록 도와주시기 원합니다. Và chúng con mong muốn rằng Chúa giúp đỡ để thông qua cái việc chuyển nhà hội thánh mới lần này thì sẽ có được cái sự tiến bộ trong việc truyền giao tin lành. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.